This is not a very common defect, but the bottom line is in both these cases, you can see two inflows into the single left ventricle. This one's on the right, a little bit easier to see. Two inflows both into the left ventricle. Chúng ta thấy đây là một trường hợp cũng có thể coi như là một tim một thất, nhưng mà thấy toàn hai cái lá van nhĩ thất, van ba lá và hai lá đi đổ vào cái buồng thất, chính là buồng thất trái. Ở đây nhìn rõ hơn, đó, cái van, hai cái lá van này nó đổ vào cái buồng thất, đây là buồng thất trái. And this particular, usually doubling the left ventricle is associated with other abnormalities, mainly transposition of the great arteries and other various abnormalities of the heart. Thông thường thì cái thất trái hay đường vào nó thường bị gặp trong cái trường hợp gọi là cái chuyển vị động mạch mà gọi là cái quay theo cái chiều trái, nó không phải là chiều phải, xoay tim xoay theo chiều trái. Okay, let's talk about cardiomyopathy. Trên 4 buồng chúng ta có thể phát hiện được cái bệnh lý cơ tim. So here's a case of hypertrophic cardiomyopathy, probably the most common usually in diabetics. The mom has diabetes, the baby can't develop hypertrophic cardiomyopathy, or with Noonan syndrome, can get thickening, develop hypertrophic cardiomyopathy. Trên hình ảnh này chúng ta thấy cái cơ thất cái khối cơ thất nó rất là dày. Thì đây là một trường hợp bệnh tim phì đại, có thể đôi khi có tắc nghẽn, có thể là thường gặp ở người mẹ bị đái tháo đường kiểm soát không tốt, hoặc là nó nằm trong cái hội chứng Noonan. Here you can get cardiomyopathy as I showed you before with EFE secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái bệnh tim cơ tim giãn mà do cái van động mạch chủ nó hẹp rất là nặng. Or you can get cardiomyopathy that's a primary cardiomyopathy, like in this case, both ventricles are involved. There's severe regurgitation of the tricuspid valve in this case. Hoặc là chúng ta thấy có thể là gặp trong cái bệnh cơ tim giãn mà nguyên phát do tổn thương chính của cơ tim này. Ở đây chúng ta thấy cả thất trái lẫn thất phải đều giãn, và chúng ta thấy ở đây cái bỏ màu vào chúng ta thấy cái hở van rất là nặng. And you can see that heart is markedly enlarged. Và cái diện tích cơ tim trên cái lồng ngực chúng ta thấy cái tim rất là lớn. Here's another example further along because there's big effusions. You can see here is a biventricular cardiomyopathy with dilated atria and high drops. Chúng ta thấy ở đây có tràn dịch bằng ngoài tim, và đây là phù thai. Chúng ta thấy cái buồng tim nó giãn rất là lớn, nhĩ rất là lớn. I'll talk a little about total anomalous pulmonary venous return. Chúng ta nói về cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi toàn phần hoàn toàn. So we've talked about this a little bit already, but with TAPVR, it could be above the heart, supracardiac. It could be below the heart, infradiaphragmatic, or it can go to the coronary sinus, or it could be mixed, going to different places. Cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn chúng ta đã có nói sơ qua sáng nay, tuy nhiên xin nhắc lại là ở đây có thể là thể trên tim, đổ được trên tim rồi mới về tim, hoặc là cái thể này là thể tại tim, có thể này là dưới tim, hoặc là nó có thể kết hợp vừa thể trên tim hoặc là tại tim. Very few cases of TAPVR are picked up before birth, so we need to get better. It's a very tough diagnosis to make, but one clue talking about earlier is if you see this little ridge sticking up in the left atrium, that's an infolding between the left atrial appendage and the left lower pulmonary vein. Here you can see the pulmonary vein coming in. If you see that, it's a marker that you have at least one vein coming back, so you do not have TAPVR. Và chúng ta biết là cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn nó rất là khó chẩn đoán trước thai, do đó chúng ta phải có rất nhiều kinh nghiệm cũng như là có hình ảnh tối ưu. Thì đây là cái hình ảnh bình thường, chúng ta thấy nếu như một cái tim chúng ta thấy phát hiện được một cái G Coumadin ở đây. Cái G Coumadin là một cái cấu trúc mô nó ngăn cách giữa cái tĩnh mạch phổi và cái tiểu nhĩ trái, và nếu chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy đây cái tĩnh mạch phổi nó nằm ngay sát cái G Coumadin ở đây. Let me just explain why we call it a Coumadin ridge. Because sometimes, let's say an adult comes in with a stroke, healthy, but they come in and they do a transesophageal echo and they see this mass in the left atrium. As an adult, they think it's a thrombus and they think there was
stroke from an embolic stroke and they start coumadin falsely. So that's why we call it coumadin ridge. Bởi vì chúng ta biết là trong cái tim mạch của người lớn thì người ta không có rành bằng cái cấu trúc giải phẫu bằng bệnh nhi, cho nên cái trường hợp này nó xuất hiện ở người lớn. Tức là có một bệnh nhân họ bị đột quỵ, thường đột quỵ mà không tìm ra nguyên nhân gì hết thì người ta nghĩ là có thể là do có huyết khối ở tim, và khi đem siêu âm thực quản thì người ta phát hiện ra cấu trúc này, và người lớn thì không, bác sĩ làm tim mạch người lớn thì không hiểu cái cấu trúc này là gì, mới nghĩ đây là cái huyết khối, cho nên mới nghĩ có huyết khối cho nên mình sử dụng thuốc chống đông và sử dụng cái thuốc coumadin. Thuốc coumadin là cái thuốc chống đông, cho nên sau này người ta phát hiện ra cái đó là chẩn đoán sai và người ta sử dụng luôn cái tên coumadin cho cái G này, cho nên nó gọi là G coumadin. So here's but I spent some time on this because it's a very useful. If you haven't seen it before, I promise you'll see it. Just look for it next time you scan. Nếu như các bạn là trong quá khứ bạn chưa để ý tới cái G này thì bây giờ trong lần siêu âm sau này cố gắng để ý coi thử cái G nó như thế nào. And this is a nice example of the anatomy of the left lower pulmonary vein, the coumadin ridge, and here's the left atrial appendage. Ở đây là một cái ví dụ rất là tốt để chúng ta thấy đây là cái tiểu nhị trái, ở đây là cái tĩnh mạch phổi bên trái và đây là cái G coumadin. So that's one clue. The other is to look for anomalous veins. Here we're seeing on the left normal, but here we see what's called the twig sign. I think we saw that yesterday too. Twig sign. This is extra vessel. That's a confluence of the veins behind the left atrium, and often there's a greater distance between the descending aorta and the left atrium than is normal. Như ở đây chúng ta thấy giải thích rồi, phía sau của cái nhị trái thì nó sẽ không có một cái cấu trúc gì giữa cấu trúc cái động mạch chủ xuống với lại cái nhị trái ở đây là bình thường. Còn trong trường hợp đây chúng ta thấy giữa cái động mạch chủ xuống với lại cái nhị trái nó có một cái dấu hiệu gọi là twist sign, thì ở đây có thể đây là cái hợp lưu của cái tĩnh mạch phổi bất thường. Đó, đây là cái dấu bất thường. And you can see, of course, this is in the context of heterotoxy. You can see very abnormal heart. Nếu chúng ta nhìn vào trong tim thì chúng ta thấy đây là cái dấu hiệu rất là nghi ngờ của cái hội chứng đồng phân nhĩ với đi kèm với là bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. And we can also sometimes look to see if the coronary sinus is dilated. Usually, if it's dilated, it's usually from an LSCC, not from total anomalous coronary venous return. But keep that in mind that that's also a possible cause for a dilated coronary sinus. Chúng ta biết là cái tồn tại của tĩnh mạch chủ trên trái thì nó có thể làm giãn cái xoang vành. Tuy nhiên trong một số trường hợp thì cái giãn xoang vành đó không phải là do tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái mà nó do bất thường của hội lưu tĩnh mạch phổi. Mặc dù nó ít gặp hơn nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý đến cái biểu hiện này. And so we want to look also for abnormal veins. If you're not sure you're seeing them to the heart, then you can look elsewhere. Like here, for instance, looking below the diaphragm. This is the normal aorta, but now we're seeing this abnormal red flow of infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. This is without flow, and we saw a baby like that yesterday. Nếu như chúng ta nhìn vào tim, chúng ta không chắc được là có tĩnh mạch phổi nó đổ về tim hay không, hay là nó đi ra, nó đi vào mình không biết, thì chúng ta sẽ đi tìm những nơi khác coi thử cái đường đi của nó như thế nào. Thì ở đây là xuyên qua cơ hoành, chúng ta thấy ở phía sau là cái động mạch chủ đi bình thường từ trên xuống dưới, và tự nhiên ở giữa đây nó có thêm một cái mạch máu rất là lạ và nó cũng đi từ trên xuống dưới. Thì đây có thể là cái đường dẫn của cái hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường, toàn phần nó dẫn xuống, nó về trong gan. This is the diaphragm. Usually there should only be one vessel going from above the diaphragm to below. That should be the aorta. There should be no other flow from above the diaphragm to below. So we know this is abnormal. Trong trường hợp bình thường thì chúng ta biết là nếu như chỉ có một cái cấu trúc duy nhất là động mạch chủ nó dẫn máu từ trên nó chạy xuống dưới. Còn nếu như mà có hai cái cấu trúc mà nó dẫn máu từ trên xuống dưới thì coi như cái cấu trúc thứ hai đó không phải động mạch chủ, đó là cấu trúc bất thường, có thể là do bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn ở dưới tim. So this is just the I showed you this earlier, just the infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. Đây là một trường hợp khác của cái bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà nó dẫn máu xuống dưới cơ hoành để đổ vào gan.
This is last section is on tumors, just to talk about cardiac tumors that we might see. Cái phần cuối cùng của bài trong cái phần 4 buồn này chúng ta nói về cái u trong tim. So this is the question is this a normal heart or not? Cái câu hỏi đặt ra là đây là tim bình thường hay là bất thường? This looks normal to me at this point. Now how about here? Nhìn thì có vẻ bình thường. The heart still looks normal. Nhìn đây chúng ta thấy cái tim nó bình thường rồi. And here the heart is also looking normal. Và đây chúng ta thấy với cái mặt cắt đường thoát và ba mạch máu thì nó cũng có vẻ bình thường. Still looks normal. Chúng ta thấy bình thường không? This is all at the same visit. But then, as I looked at the heart with different views, I finally found this structure. Trong tất cả mặt cắt trước đó chúng ta thấy có vẻ như hoàn toàn bình thường, nhưng mà giờ chúng ta xoay đầu dầu là xoay vị trí đi, chúng ta nhìn ở một cái hướng nhìn khác thì rõ ràng chúng ta thấy rõ ràng có một cái khối gì đó. So then I went back and looked a little more closely, and I at the same time and I opened up this and I started to see what looked like maybe another mass here. Và khi chúng ta thấy bất thường như vậy thì chúng ta quay trở lại những mặt cắt mà đầu tiên chúng ta nghĩ là bình thường đó, và chúng ta nhìn kỹ hơn thì hình như có thêm một cái gì là lạ nữa. So this was a baby who had multiple rhabdomyomas. Như vậy thì ít nhất là bệnh nhân này có 2 cái khối u, và khối u đó trong âm kiểu này thì thường đó là cái khối u cơ vân. That would have been very easy to miss, but we spent a lot of time just getting good quality images, and by doing so, that's how we made the diagnosis. Cái khối u cơ vân này nếu chúng ta không để ý thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót. Tuy nhiên nếu như chúng ta tối ưu hóa cái hình ảnh và chúng ta dành nhiều thời gian để khảo sát toàn bộ thì chúng ta có thể phát hiện ra được những chỗ này. And here's just a more classic example of this is a very big rhabdomyoma. Here's multiple rhabdomyomas. Of course, when you have rhabdomyoma, you need to think about the possibility of tuberous sclerosis. Ở đây chúng ta thấy một cái khối u rất là lớn ở đây, và đây rất là nhiều cái khối u, thì nếu chúng ta thấy như thế này thì coi chừng đó là nằm trong cái bối cảnh là u đa củ, u sa đa củ. Here's just another case of a very large rhabdo. Đây là một ví dụ khác của cái u cơ vân lớn. And lastly, this is a intrapericardial teratoma, very big pericardial fusion with this cystic mass arising from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy cái tràn dịch màng ngoài tim rất là lớn, phải không? Và nếu chúng ta coi đây thì chúng ta thấy có một khối u mà tạo về dạng kén, nó nằm ở phía cái động mạch trụ lên này, cái này. Đây là khối u. They always have effusions. This was in a twin pregnancy actually, and we had to do two pericardial synthesis to get the baby to term, and then we delivered them in the operating room so that we could take the baby out right away and do surgery right away. We were worried about compression of the airway. Đôi khi chúng ta đưa đứa trẻ ra thì nếu chúng ta lấy đứa trẻ ra, đôi khi cái này nó có thể chèn ép vào cái đường thở của bệnh nhân. And then, sorry, what will we do with this right afterwards? What did we do? Yeah. Thank you for asking. I'm going to show you what the surgeon did right after the baby was born. So here's, thank you. So here's we delivered the baby in the operating room. This is the surgeon opening up the pericardium and resecting it from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy là ngay lập tức chúng ta biết có thể nó chèn ép đường thở, cho nên ngay lập tức ngay trong phòng mổ, phòng sinh thì chúng ta chuẩn bị mổ luôn và mở ngực ra như thế này, chúng ta thấy cái khối u đó. So this shows very big, and we were worried about the lungs being underdeveloped. We were worried about airway compression, lots of it, but everything went really well because we knew about the diagnosis. We delivered right there, and actually the child is now has graduated college, has a girlfriend, and doing very well, and his brother is doing well. So it impacted the whole family
by making the diagnosis before birth. Cái này thì khi mà chúng ta thấy cái khối u rất là lớn như vậy, chúng ta nghĩ là có thể nó sẽ chèn ép vào đường thở, nó chèn ép vào cái khối cái mô của phổi bên dưới, nó làm thị sản phổi. Nhưng mà chúng ta phát hiện sớm và chúng ta mổ ngay lập tức, và đứa trẻ lớn lên rất là tốt, trở thành cảnh sát, bây giờ có girlfriend rồi. So, just my final slide. So, on this, so the 4-chamber view defects are still commonly being missed. Thì chúng ta thấy một số cái khiếm khuyết mà nó nằm trên cái mặt cắt 4 buồng, nó hiện diện, nhưng mà đôi khi nếu chúng ta không chú ý thì chúng ta vẫn có thể bỏ sót. But remember, the 4-chamber view is only just a starting point. You might have multiple 4-chamber clips looking at different parts of the 4-chamber. Cái mặt cắt 4 buồng nó chỉ là một cái bước khởi đầu thôi. Cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải quét làm video, và chúng ta phải khảo sát lên nhiều cái góc độ khác nhau. And we may, the current guidelines, as we talked about earlier, they're not good enough because we need greater focus on image quality, clips and sweeps, angles of acquisition, colorful Doppler, and using 2 hands. Cái hướng dẫn hiện nay thì nó không có đầy đủ, do đó chúng ta cần phải tập trung nhiều hơn nữa vào một số các việc sau đây. Thứ nhất là chúng ta làm tối ưu hóa chất lượng hình ảnh, thứ hai là sử dụng cái quay video và quét, thay đổi cái góc khảo sát, sử dụng Doppler màu và dùng 2 tay. Now, maybe people are like, this is not easy to do sometimes, so you just try to do, if you're not doing all this already, just try to do one thing a little bit better, and you'll gradually get better, feel more and more comfortable with evaluating Doppler. Thì thực sự bắt đầu nếu chúng ta chưa quen thì chúng ta sẽ cố gắng làm từng bước một, là lần chúng ta sẽ cảm thấy là rất thoải mái với những cái hướng dẫn ở trên. Cảm ơn. Okay, so take 1 minute. 1 minute break. Chúng ta có 1 phút giải lao. Một phút thôi, ngồi về chỗ 1 phút thôi. Okay, 1 minute's up. Chưa hỏi chưa thấy hỏi à? Okay, we're back. Bắt đầu chúng ta quay trở lại. So these are the alpha tract camera noise. We'll look at like the most common defects, alpha tract defects, and we've already talked about some of them, but we'll go over a little bit more. Let's talk about membranous and malalignment. These are outlet ventricular septal defects. Thì đây là một rất nhiều cái tổn thương chúng ta sẽ đi qua. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất phần màng hoặc là thông liên thất do lệch hàm. So I consider them part of the outflows. Chúng ta nói về cái đường thoát này. So here's remember this is the outflow septum here, the membranous septum, and the conal septum are in this region. Chúng ta thấy ở đây là cái vùng này thì nó có 2 cái vùng gọi là cái vùng phần màng vách liên thất phần màng và vách liên thất, cái phần vùng đường thoát, phần phễu là cái vùng này đây. This is a baby
with this baby I showed you earlier. This is the small ventricular septal defect right here on the left. Cái hình này các chị đã nhìn trước đây rồi. Ở đây nó có một cái lỗ thông liên thất nhỏ thế này. Now this is a baby I was seeing with Down syndrome. At first I thought everything was normal, but then you look very closely. Here's the aortic valve, left ventricle. Here's the septum. This portion of the membranous septum moves back and forth, and that's because there's a big membranous VSD with some aneurysmal tricuspid valve tissue. But this is a big membranous VSD that if you do not optimize the picture and the angle, then you would miss. Cái này chúng ta dễ phát hiện còn ở đây. Nếu như chúng ta chỉ nhìn qua chúng ta nghĩ cái vách liên thất này nó đâu có bị khuyết, nó bình thường. Nhưng mà chúng ta thấy rõ ràng là ở chỗ vùng này nó có hơi mỏng hơn và nó chạy ra chạy vào, nó lật qua lật lại. Thì đây là một trong những cái trường hợp của thông liên thất quanh màng, và nó có tạo phình của vách màng và có cái lá mô của cái vách liên thất của cái lá vách của van Malat nó dính vào đây, cho nên nó che phủ một phần và nó tạo nên cái thông liên thất mà có phình vách màng ở đây. So here's the conal septum we've been talking about, but sometimes this conal septum goes posteriorly and can cause subaortic obstruction. It's called a posterior malalignment VSD. Chúng ta thấy ở đây cái vách nón, trước đây chúng ta nói là trước trong trường hợp này chúng ta nói cái vách nón này nó bị lệch ra phía sau, bởi vì thất trái nó nằm phía sau, lệch ra phía sau, và chính vì vậy nó làm cản trở cái đường thoát, và đây là chúng ta gọi là thông liên thất do cái vách liên thất lệch, cái vách nón lệch sau. So here on the left, this is normal left ventricular outflow tract, my favorite view. Here, wide open left ventricular outflow tract. Đây là cái mặt cắt mà tôi rất là thích. Chúng ta thấy đây rõ ràng cái đường thoát nó rất là bình thường. And over here you can see there's a VSD. The aortic valve is hard to see because there's conal septum deviating posteriorly into the left ventricular outflow tract. Ở đây chúng ta thấy cái mặt cắt này, chúng ta thấy đây là nhĩ thất trái. Cái vách van động mạch chủ chúng ta khó thấy là bởi vì sao? Bởi vì cái vách nón, cái khối này nó lệch ra phía sau, cho nên nó che bớt một phần. Đây là cái vách nón nó bị lệch ra sau. This type of outflow tract abnormality is very commonly associated with coarctation or interrupted aortic arch. Khi mà chúng ta thấy cái vách nón lệch sau nó gây nên hẹp cái đường này, thì chúng ta phải nghĩ ngay đến cái việc là bệnh nhân có thể có hẹp eo động mạch chủ hoặc là đứt đoạn cung động mạch chủ. So now let's talk about aortic and pulmonary stenosis a little more. Chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ hoặc là hẹp van động mạch phổi. So here on the left is a normal left ventricular outflow tract, and here on the right you can see that the aortic valve is thick and it does not disappear during systole. Đây là bình thường chúng ta thấy rồi. Còn phía bên phải đây chúng ta thấy rõ ràng cái van động mạch chủ này nó dày hơn rất là nhiều, và ngay cả trong thì tâm thu chúng ta vẫn thấy cái hiện diện của van động mạch chủ ở giữa động mạch chủ đây. Here I showed you this heart before, very small aortic valve that's not moving very well. Đây là cái hình ảnh chúng ta đã thấy rồi. Rõ ràng cái van động mạch chủ này rất là nhỏ và nó hầu như là nó hiện diện suốt trong cái chu chuyển tim. When you have severe aortic stenosis, you often have retrograde flow in the aortic arch that here's without color and here's with color. Nếu như mà trong trường hợp cái hẹp van động mạch chủ rất là nặng, không có dòng máu đi qua đây, thì để nuôi đây thì cái dòng máu đi qua động mạch, cái ống động mạch nó sẽ phải đi ngược quay trở lại, cái eo động mạch chủ nó lên trên đầu mạch cũ, nó tưới máu cho nặng. Or we can see it the same thing with the three vessel view. The three vessel view, they should both be going the same direction, but this is retrograde flow in the aorta because of severe aortic stenosis. Trong cái mặt cắt ba mạch máu chúng ta thấy đây là cái động mạch phổi, máu đi bình thường. Lẽ ra cái động mạch chủ cũng đi như vậy, nhưng mà rõ ràng nó tưới máu ngược từ cái động mạch, cái ống động mạch nó tưới máu ngược qua. And this I showed you before, early gestation. I'm not sure if I should early gestation at 13 weeks looks normal, and then early Greg, or then at 17.5 weeks the ventricle has ballooned out to look like this. So it's potentially progressive disease. So if we diagnose aortic stenosis early, we need to follow it. Cái đây chúng ta thấy trong cái thời 13 tuần chúng ta thấy đây có vẻ rất là như bình thường, nhưng mà sau đó vào khoảng 17 tuần 5 ngày thì chúng ta phát hiện là rõ ràng cái thất trái này nó phình rộng ra, nó tròn như thế này,
bởi vì nó hẹp van động mạch phổi. Chính vì vậy là khi chúng ta phát hiện được hẹp van động mạch chủ thì chúng ta phải theo dõi, bởi vì nó thể tiến triển nặng hơn. So this is question is sometimes it does benefit to dilate the aortic valve in utero to help prevent the development of hypoplastic left heart syndrome, and it's still controversial which babies will benefit most from that procedure. But there is a way to help evaluate each case on a case-by-case basis. Some cases probably would benefit from dilation. Thì một cái câu hỏi đặt ra là nếu như mà nó hẹp van động mạch chủ như thế này thì liệu chúng ta nong trong bào thai thì nó sẽ bảo vệ được cái thất trái hay không, nó sẽ làm cho cái cung động mạch chủ phát triển tốt hay không? Thì cái vấn đề này vẫn còn bàn cãi rất là nhiều, cho nên tùy từng hợp, cái việc quyết định mà nong van động mạch chủ trong bào thai hay không là chúng ta dựa theo từng trường hợp, chứ không có một cái thống nhất cho tất cả các ca. I'm not going to spend more time with that. Let's talk about bicuspid aortic valve a little bit. Chúng ta nói sơ qua về cái van động mạch chủ hai mảnh. So a normal valve has three cusps and three commissures, but sometimes two of the cusps are fused. This commissure is fused, so it acts like a bicuspid aortic valve. Và như vậy bình thường chúng ta sẽ có ba cái lá vành như thế này, và giữa đó chúng ta sẽ có ba cái mép van bình thường. Trong một số trường hợp một cái mép này giữa hai cái lá nó bị dính, do đó cuối cùng cái van này nó hoạt động chức năng của nó thành ra như là hai lá thôi, như hai mảnh thôi. So here you can imagine these two cusps are fused just like this over here. You can see it's opening up like an eye. That's a classic appearance of a bicuspid aortic valve. Với trường hợp này chúng ta thấy là tưởng tượng ở đây hai cái lá nó dính với nhau rồi, cho nên cuối cùng thành ra hai cái lá này dính với nhau, cho nên chỉ còn lại là hai cái van động mạch chủ này, hai mảnh, và nó đóng lại giống như là mắt của mình nó nhắm mở thôi, chứ không phải là giống như là ba mảnh bình thường. Here's another example of it. Normal is on the left. Đây là bình thường. And then here on the right is abnormal. Đây là van động chủ hai mảnh nó đóng khác như là đóng nhắm mắt mở mắt. Now you don't have to look at it from this view. You can use the long axis view. From here, normal's on the left. Đây bình thường. On the right, it looks a little abnormal. This is very hard to pick up. But if you look closely, when it comes together at the end, it's not in the middle. It's up here. It's sort of asymmetric. That's the clue. Cái van này chúng ta có thể phát hiện được van động mạch chủ hai mảnh trên mặt cắt này, nhưng mà nói chung là nó khó hơn. Mà nếu để ý kỹ thì chúng ta thấy rõ ràng cái van này nó đóng, nó không có gọi là không có, nó bị lệch, chứ nó không có giống như bình thường, nó bị lệch. So I mean, this is very hard to know for sure, but it's important because if you think there may be a bicuspid aortic valve sometimes is associated with coarctation of the aorta, which could be very bad to miss. So if you have any concern about the aortic valve, at least you should do an echocardiogram after birth to make sure there's no coart. That's even more important than checking the aortic valve. Khi mà chúng ta phát hiện được cái van động mạch chủ hai mảnh như thế này thì không phải là nhất thiết là nó luôn luôn có cái hẹp eo động mạch chủ, nhưng mà nếu chúng ta phát hiện được rồi thì cẩn thận nhất là sau khi sinh chúng ta phải làm cái siêu âm sau sinh để phát hiện là liệu cái đứa trẻ này nó có bị hẹp eo động mạch chủ hay không. So now we'll talk a little bit about pulmonary stenosis. Here's normal pulmonary valve on both sides normal. Hai cái van này động mạch phổi này thì bình thường, van này bình thường, van này bình thường. This is the normal short axis, normal pulmonary valve. Đây là bình thường, cái trục ngắn bình thường, đây cũng bình thường luôn. And normal. And this I think I showed you the 2D earlier. Cái này hình này chúng ta thấy trước rồi. And with color, of course, very turbulent stenosis, and the red is the regurgitation. Trên 2D chúng ta thấy van nó dày, mở, nó kém, và qua đây chúng ta thấy cái dòng màu nó bị rối, bị xoáy như thế này và nó có hở. And then it's also important, if there is pulmonary stenosis, to look at the pulmonary arteries to make sure they're well formed. Here you can see the branching here and here, the branches. You can see in the middle frame, the right, left, and then the ductus. Khi mà chúng ta phát hiện được cái hẹp van động mạch phổi thì chúng ta phải khảo sát luôn cái được
các nhánh của động mạch phổi. Ví dụ ở đây chúng ta thấy đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái chỗ này, và đây là ống động mạch. And on the right, we could see the trifurcation into the RPA, LPA ductus. Và ở đây chúng ta thấy là chia ba, đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái và cái ống động mạch ở đây. And these are subtle clues that we mentioned before. If there's pulmonary regurgitation, or if there's a very aneurysmal foramen deviating way into left atrium, those are clues for the possibility of pulmonary stenosis. Một số cái dấu hiệu gợi ý và gián tiếp khác chúng ta thấy, ví dụ như trên mặt các bốn buồng này chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị đẩy lệch qua bên trái thì có thể là do tăng áp lực của cái thất phải bên này. Now, if it's more severe stenosis, here you can see the color turbulence. Ở đây chúng ta thấy trường hợp là hẹp rất là nặng. Ở đây chúng ta thấy là có cái dòng màu bị rối ở đây. And with severe pulmonary stenosis, you'll have retrograde flow through the ductus. Trong trường hợp hẹp rất là nặng, dòng máu đi qua phổi rất là ít, do đó cái máu cho nuôi phổi nó phải được tưới bởi cái ống động mạch, và chính vì lý do đó chúng ta thấy cái dòng máu nó đi ngược từ cái động mạch chủ qua động mạch phổi. But with the now let's talk about very severe pulmonary stenosis or pulmonary atresia intact septum, when there's no VSD but there's very severe pulmonary stenosis, or actually pulmonary atresia, no flow across the valve. Cái đó là chúng ta nói về hẹp van động mạch phổi, chứ đó cái thể mà nặng hơn nữa đó là cái teo van động mạch phổi mà nó không có thông liên thất. Mà ở Việt Nam mình giống như trước nói, in Vietnam we use APSI like before. Someone asked you APSI, VAIS, pulmonary absence. Yeah. So here's just the pulmonary absence with intact ventricular septum, right? So no flow across the pulmonary valve. Ở đây chúng ta thấy cái van động mạch phổi nó hoàn toàn nó không mở luôn, nó teo qua động mạch phổi và không có dòng máu đi qua. And this is just an old case I had showing the right ventricle is very hypertrophic. The tricuspid valve is not moving well, and then you come up and you see the pulmonary valve not moving at all. So here you can see no flow entrance. So sometimes you might think this is a right ventricle or tricuspid valve problem when it's actually pulmonary valve atresia. Ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái vách, ở đây chúng ta đi từ dưới lên đây, chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị lệch qua bên trái rất là rõ, rất là rõ. Và ở đây chúng ta thấy cái van ba lá này nó nhỏ, nó hẹp, và cái thất phải, cái lòng thất phải thì nhỏ mà nó dày, thành thì dày. Thì nếu chúng ta không để ý, chúng ta nghĩ cái này có thể là do bản thân của tổn thương của van ba lá, nhưng thực sự nó không phải. Nếu chúng ta quét lên cao nữa, chúng ta thấy đó là tổn thương của cái động mạch phổi, van động mạch phổi. So with this disease has a wide spectrum. In some cases, very benign prognosis can open up the pulmonary valve and do very well. Some have a very poor prognosis, and we want to evaluate the tricuspid valve very closely and the right ventricle very closely to help give an idea of the prognosis for each of these cases. Thì cái bệnh lý này chúng ta nói lại là cái teo van động mạch phổi và vách liên thất nguyên vẹn. Ở Việt Nam chúng ta hay nói theo cái tiếng Pháp đó là APSI đó. Thì cái bệnh lý này, APSI này nó sẽ tùy thuộc vào, nó là một phổ bệnh, và đôi khi nó rất là nhẹ nhàng và đôi khi nó rất là nặng nề. Thì nó sẽ tùy thuộc vào việc chúng ta đánh giá cái van ba lá nó có đủ lớn hay không, cái thất phải, cái lòng nó có đủ ba thành phần hay không, để mà sau này chúng ta sửa chữa. I hope you can all see that the tricuspid valve is a little thick compared to the mitral valve. It's very thick and it doesn't open up normally. Ở đây chúng ta thấy là so với cái van hai lá bên này là mềm mại bên này, thì cái van ba lá này rất là dày và nó mở ra không có hoàn toàn cứng, có vẻ nó cứng. A lot of these babies have a lot of tricuspid regurgitation because of the pulmonary atresia. Bởi vì cái không có cái đường thoát ra khỏi thất phải do cái động mạch phổi nó bị hẹp và bị teo hoàn toàn, cho nên cái lượng máu đi vào rồi nó sẽ đi ngược ra đây, cho nên nó tạo nên cái hở van ba lá rất là nặng này. And we always need to look at the right ventricular size and function for babies with pulmonary atresia intact septum as well. Chúng ta sẽ khảo sát cái lòng của thất phải nó có đủ lớn, ở đây rất là nhỏ, ở đây to hơn một xíu, và chúng ta coi thử cái chức năng co bóp của cái thất này như thế nào. Here again you can see the right ventricle
small, but there is a right ventricle at the top, and here it's very small and hypertrophic, and here the pulmonary valve is not opening. Ở đây chúng ta thấy so với cái thất trái bên dưới thì thất phải nó rất là nhỏ. Còn ở đây chúng ta thấy đó là cái thất phải nó rất là nhỏ và cái van động mạch phổi hoàn toàn nó không có mở ra. One major problem that these babies with pulmonary atresia and intact septum sometimes have is that they have communications between the right ventricle and the coronary arteries. We call them R-rated coronary sinusoids. They can be connections from the right ventricle here. The coronary opens up and it drains into the right ventricle, and sometimes part of the coronary perfusion can be dependent upon the right ventricle, like in this case, or even in this case, if you have a stenosis, you need the right ventricle to pump blood to this part of the coronary. So this is the coronary arteries can be very abnormal in babies with pulmonary atresia intact septum and can make the prognosis very guarded. Trong một số trường hợp rất là nặng á, thì cái giữa cái thất phải này và động mạch vành phải này, hoặc là một số trường hợp động mạch vành trái, nó có những cái thông nối mà chúng ta gọi đó là cái sinusoid đó, thông nối thất phải động mạch vành. Trong trường hợp này nó không có bị hẹp cái đoạn này thì có thể mạch máu nó từ động mạch phổi, động mạch chủ nó phải tưới cho toàn bộ cái động mạch vành vào thất phải không sao. Nhưng trong trường hợp này ngược lại, chúng ta thấy ở chỗ này nó bị đứt đoạn này thì rõ ràng toàn bộ cái máu cho mạch vành ở cái vùng phía xa này nó phụ thuộc vào cái thất phải, nó phụ thuộc vào thất phải. Và trong trường hợp nếu chúng ta mở cái van động mạch phổi và làm giảm áp thì cái vùng này nó sẽ bị thiếu máu và nó bị hoại tử. Hoặc là ngay chỗ này chúng ta thấy nó hẹp chỗ này, nó hẹp chỗ này đi thì ngay cả cái vùng này nó cũng sẽ phụ thuộc tới máu của thất phải. Chính cái thất phải này là tới máu cho mạch vành. These can be very difficult to see even after birth. We often typically need to do a cardiac catheterization to see these, but sometimes we can see them by echo. Here are some examples of sinusoids that look like VSDs. That's typical. They look unusual color flow in the region of the right ventricle. These are examples of coronary sinusoids. Đôi khi một số trường hợp chúng ta không phát hiện được cái sinusoid, mặc dù cái thông nối thất phải động mạch vành, cho nên chúng ta phải thông tin để mà thông tin thì thấy hết. Tuy nhiên trong rất nhiều trường hợp chúng ta có thể thấy được là cái thất phải và cái động mạch vành nó có những thông nối bất thường ở đây. Chúng ta thấy kiểu giống như là cái thông thất. So, more the same, more sinusoids. Ở đây chúng ta thấy có nhiều cái sinusoid đây, sinusoid đây. Here's one that I'm following now, has not been delivered yet. Đây là cái bệnh mà tôi đang theo dõi và chưa có sinh, cái đại nó chưa sinh nha. But this blue is the aorta, and then this is the sinusoid, very big sinusoid. Cái đây là cái sinusoid. Chúng ta thấy cái mạch vành sinusoid vào đây. The atrial septum sometimes can be, if you have pulmonary atresia, the foraminal valley will be deviated well into the left atrium, and sometimes after birth we need to do a balloon atrial septostomy. Cái vách liên nhĩ chúng ta thấy bởi vì bên này nó tăng áp, bên này cho nên nó đẩy cái vách liên nhĩ nó lệch qua phía bên này rất là xa phía bên này, và đôi khi trong một số trường hợp ngay sau sinh chúng ta phải phá vách liên nhĩ. Okay, so enough with pulmonary atresia and intact septum. Let's talk about co-rotation of the aorta. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái hẹp eo động mạch chủ. So co-rotation of the aorta, or a narrowing of the isthmus, right where the ductus inserts, can be very challenging to pick up. Here's a case on the right of co-rotation, right here using a sagittal image. Cái định nghĩa của cái hẹp eo động mạch chủ là chỗ hẹp lại của các eo động mạch chủ ở chỗ này, ngay chỗ cái bám đổ vào của cái ống động mạch, cho nên đôi khi một số trường hợp rất là khó phát hiện. Thì đây là một trường hợp điển hình, chúng ta thấy rõ ràng đây là có động mạch chủ và hẹp eo động mạch chủ ngay chỗ này. So this is a paper that was published by my friend Ray Chang, pediatric cardiologist, back in 2008, looking at children born in California who died, and then the diagnosis of heart disease was made after they died from autopsies, and then they looked at all those diagnoses, what types of heart defects were presented mainly after death, and the top two diagnoses were hypoplastic left and co-rotation. Thì đây là một cái nghiên cứu công bố vào cách đây khoảng 10 năm 2018 do bác sĩ Chang, là một bác sĩ là bạn của giáo sư.
Thì ở đây người ta sẽ khảo sát tất cả những cái đứa trẻ nó bị chết vì bệnh tim và người ta làm tử thiết và để xem lại coi thử cái bệnh lý nào mà gây nên tử vong nhiều nhất, thì thì người ta thấy là cái thiểu sản tim trái và cái hẹp eo động mạch chủ, và hẹp eo động mạch chủ nó không được chẩn đoán. So I'm going to tell you some. See, I wish I could tell you the secret so you'll always pick up cohort, but I can't. But I can share with you some clues to how you can suspect cohortation, and if you suspect it, then after the baby's born, then you just have to make sure the baby's okay after the baby's born. Vì hôm qua có người hỏi là giáo sư đã đưa ra một cái tiêu chuẩn nào thì chẩn đoán là chắc chắn 100% là hẹp eo động mạch chủ hoặc là loại trừ hoàn toàn. Cho nên hôm nay giáo sư nói là chúng tôi không đưa ra được một cái bí mật nào để cho anh chị biết là cái này thì chẩn đoán được, cái này không chẩn đoán được. Tuy nhiên ở đây chúng tôi chỉ giới thiệu vậy là một số gợi ý và cái phương thức phương thức tiếp cận của chúng ta, làm sao đó để chúng ta phát hiện được tất cả những ca đó, đừng có để bị sót. This is a paper, a meta-analysis that just came out last year, looking at clues for the detection of coarctation, and it found the small left heart, small mitral valve, small aortic valve, and the presence of a coarctation shelf or a small arc. So small left-sided structures are clues to the diagnosis of cohort. Thì đây là một cái nghiên cứu phân tích gộp mới nhất chúng ta thấy, thì người ta đưa ra khảo sát tất cả những cái trường hợp mà hẹp eo động mạch chủ, thì chúng ta đưa ra một số cái gợi ý. Thì rõ ràng là tất cả những cái cấu trúc, ví dụ như là phía bên trái nó càng nhỏ thì chúng ta sẽ thấy có cái tỷ lệ giữa thất phải thất trái, hoặc là chúng ta thấy động mạch phổi với lại động mạch chủ, và đặc biệt là chúng ta thấy được một cái G phía sau đó của cái ngay eo động mạch chủ. Thì đó là những cái dấu hiệu mà gợi ý nhất của cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ chẩn đoán trước sinh. So I want to talk to you, give you some of the more easier clues to use for the diagnosis of or the detection of coarctation. Tôi sẽ nói với anh chị là cái dấu hiệu nào mà dễ mà thấy nhất để mà chẩn đoán được, hoặc là để gợi ý cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ. So bicuspid aortic valve or aortic stenosis. Hoặc thứ nhất là cái van động mạch chủ hai mảnh, hoặc là hẹp eo động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ. Or a dilated coronary sinus with an LSVC, that's also a marker for coarctation. Một trường hợp khác đó là cái xoang vành đã giãn do tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, thì đây cũng có thể là một trong những dấu hiệu để gợi ý là có đôi khi tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó sẽ đi kèm với là hẹp eo động mạch chủ. Now, the presence of a small aorta, you don't need to look at the isthmus is very important and the distal arch, but even the ascending aorta, which is easier to see, if that's small, that's a marker for coarctation too. Nếu chúng ta chẩn đoán hẹp eo động mạch chủ thì chúng ta phải nhìn vào cái eo, nhưng mà đôi khi chúng ta không nhìn được vào cái eo để mà thấy cái eo nó nhỏ hay là không. Thì đôi khi chúng ta chỉ nhìn vào cái động mạch chủ, thậm chí là động mạch chủ lên thôi mà nó nhỏ, thì đó cũng là một cái gợi ý. Mitral stenosis or small mitral valve. Cái van hai lá nhỏ, hoặc là van hai lá, hẹp van hai lá. And then right heart disproportion. Và rõ ràng là cái tỷ lệ giữa tim trái và tim phải nó bất xứng. So this, I'll skip over this. We already talked about the LCC, the coronary sinus. Thứ nhất là chúng ta nói cái tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, hay là chúng ta thấy rồi. This is just showing you. Let's see. I showed you already this. This is just using the 3-vessel view. Ở đây là mặt cắt ba mạch máu. You can see an extra vessel here. So an LSVC and an RSVC. Ở đây chúng ta thấy ba mạch máu, nhưng ở đây chúng ta thấy 4 mạch máu. Là ở đây có một cái cấu trúc là khác này. Đây là cái tĩnh mạch chủ trên phải, và đây là cái tĩnh mạch chủ trên trái. Nó có 4 mạch máu lần, không phải 3. So we have a big PA. And just an extra vessel in here, so I showed you before. Hình này chúng ta đã thấy rồi. This is just talking about the importance of the ascending aorta. It's an Williams paper. Ở đây chúng ta nói về cái động mạch chủ lên, cái vai trò cái kích thước động mạch chủ lên nó nhỏ, thì nó cũng gợi ý đi hẹp eo động mạch chủ. And then the Greg DeVore and our group has been looking at using spectral tracking to look at the 4-chamber view a little bit more closely
is it not just right heart distortion, not just the small left ventricle or small left heart? Can we see things with speckle tracking that will help with the detection of coarctation? Is the question. Cái nhóm nghiên cứu chúng tôi là gồm cái giáo sư Revon và nhóm chúng tôi thì chúng ta sử dụng một cái kỹ thuật mới, đó là speckle tracking, để mà coi thử cái cách co bóp, cách giãn nở của cái tim này như thế nào, thì để coi thử nó có giúp chẩn đoán cái hẹp eo động mạch chủ hay không. Tuy nhiên cái câu trả lời là nó vẫn còn rất là chưa có kết luận được. So the fact is that this says a lot of times you don't know, people don't know what they want until you show it to them, and that's because I think there's a way to look at the heart that's going to be speckle tracking can help with this software that Dr. DeVore put together, can help see the heart in ways we haven't seen it before. Cái đây là câu nói của Steve Jobs. Thì chúng ta biết là rất là nhiều người họ không biết mà họ làm cái gì, họ biết họ muốn và làm cái gì, thì tới cái lúc mà chúng ta cho họ biết là họ muốn làm cái gì thì lúc đó họ mới biết. Thì cái cách chúng tôi làm như vậy chứ là chúng tôi sẽ khảo sát, chúng ta chưa biết làm gì hết nhưng chúng tôi khảo sát thử, dùng speckle tracking để khảo sát thử cái việc co bóp và là những cái cấu trúc của cái hai vùng thấp này nó như thế nào. Đó là cái nghiên cứu. So here you can see the heart, what the heart looks like in a normal. This is the left ventricle, how it squeezes together. The septum comes in towards the left ventricle on the left side, but the right ventricle is different. And the same thing here, we can see how each speckle moves during systole and diastole. Đây là cái hình bình thường, chúng ta thấy rõ ràng là cái thất trái thì khi mà nó co bóp thì nó hướng tâm rất là rõ, toàn bộ nó hướng tâm. Còn cái thất phải thì nó khác. Ở đây nó lệch qua phía bên cái thất trái và bên này thì nó vào tâm, cho nên hai cái thất này nó khác nhau. Và trong cái trường hợp bình thường rõ ràng từng cái điểm đó người ta gọi là cái speckle đó, từng cái điểm đó thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy cái cách mà nó co bóp giống như là cái hình minh họa phía bên này. And here's just showing an example of the normal up here. Đây là bình thường. And then coarctation, looking at the left ventricle, look how abnormal the septal movement is in the left ventricle. Chúng ta thấy để so sánh ở trên này là bình thường, nó co vào tâm của thất trái, còn ở trong cái hệ động mạch chủ thì nó không có đồng hướng nữa, không có hướng tâm nữa, mà là nó vào, còn cái phía kia thì nó lại lệch. Cái này cũng vậy. Now this will not, he's presenting, Dr. DeVore is presenting this work at ISWAG in Singapore, but this is not going to substitute for everything we're talking about in terms of good image quality, angle of acquisition, seeing things very well. This will just be an adjunct. It may be helpful in terms of increasing our ability to detect coarctation. Cái nghiên cứu này sẽ được giáo sư DeVore trình bày ở Singapore. Tuy nhiên, cái đây là một cái nghiên cứu và đây cũng chỉ là một cái phương cách để chúng ta tiếp cận thôi, chứ nó không hề thay thế được cho những cái bước tiếp cận mà chúng ta đã nói trước đây. Tức là chúng ta phải có được hình ảnh tốt, chúng ta phải có được cái dòng, hoặc là chúng ta khảo sát được cái cấu trúc một cách cẩn thận. So now let's move to tetralogy of Fallot. Bây giờ chúng ta chuyển qua một bệnh lý thường gặp nhất, đó là cái tứ chứng Fallot. Remember I mentioned that when the coronal septum goes posteriorly, it causes subaortic stenosis. When it goes anteriorly, it causes tetralogy of Fallot. Chúng ta tưởng tượng đây là cái tim ở phía sau, đây là phía trước. Thì khi nãy á, cái vách nón này hồi nãy nó lệch ra phía sau này, nó sẽ gây hẹp cái van mạch chủ trước đây. Còn ở trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái vách nón này nó lệch ra đằng trước, cho nên nó sẽ gây hẹp van động mạch phổi. And here you can see with the proper angle and good image quality, you can see the overriding aortic valve. Đây là cái bằng cấp tốt thì chúng ta thấy rõ ràng đây là động mạch chủ, đây là cái vách liên thất và cái động mạch chủ nó cởi ngựa ở trên vách liên thất. And you can also see the mitral aortic continuity. Và ở đây chúng ta thấy cái van hai lá và cái van động mạch chủ này nó liên tục với nhau. So this, where I showed you before, here we can see the aortic override in the case of tetralogy. Again, you want to be relatively perpendicular to the septum to see this. Để mà khảo sát, để chẩn đoán cái động mạch chủ cởi ngựa thì chúng ta phải sử dụng cái mặt cắt này để mà chúng ta thấy được rõ ràng là động mạch chủ nó cởi ngựa bao nhiêu. Here's you can see the coronal septum right here. This is the coronal septum. It's anteriorly deviated into the right ventricular outflow tract rather than connected over here, so it's causing the subpulmonary obstruction. Đây là câu trả lời rất là tốt cho bác sĩ Long.
Nếu như cái vách này, đây cái vách nón này thì thông thường là nó sẽ quay xuống đây, phải không? Còn bây giờ á, cái vách nón này nó bị lệch ra phía trước. Chính vì cái vách nón là ra trước là đặc điểm của tứ chứng pha-lô là đây, vách nón nó lệch ra phía trước đây. And again, just remember, this is not the way to evaluate. Đây không phải là cái mặt cắt để chúng ta đánh giá cái động mạch chủ cơ người. You need to be perpendicular. Và chúng ta cần phải có vuông góc, cái tia nó vuông góc với cái vách liên thấp. And once we make a diagnosis of tetralogy, we want to look at the size of the pulmonary arteries because that's a lot of time it contributes significantly to the prognosis. Trong trường hợp tứ chứng pha-lô thì cái việc xác định được cái kích thước của động mạch phổi trái, động mạch phổi phải là nó rất quan trọng, bởi vì nó góp phần rất là quan trọng vào cái tiên lượng của tứ chứng pha-lô sau này. And we also, of course, want to look at the direction of the ductus. Some babies with tetralogy flaw are pink and do not require prostaglandin and can go home without surgery initially, and others are blue, seeing retrograde flow prenatal in the ductus suggests this is a baby who's going to be blue and is going to need some intervention before they go home. Trong trường hợp của tứ chứng pha-lô thì chúng ta cũng phải đánh giá cái dòng máu đi qua cái ống động mạch, bởi vì nếu như cái dòng máu đi qua ống động mạch là bình thường, đi từ động mạch phổi qua động mạch chủ thì khả năng đứa trẻ này sinh ra có thể là bình thường, nó không cần phải là cấp cứu, sau đó chúng ta sẽ giải quyết sau. Tuy nhiên nếu như mà nó do hẹp cái van động mạch phổi quá nhiều, dòng máu nó không đủ, qua van động mạch phổi không đủ thì nó tưới máu ngược vào, thì trường hợp đó sẽ là trường hợp phải phụ thuộc ống động mạch, phải cấp cứu khác. And a lot of babies with tetralogy will have right aortic arch. So here's, we could see on the left the ductus, ductal arch. Actually, it goes ductus, trachea, and arch. So this is, or you can look at the three vessel view. So this is a right aortic arch here, and this is a right aortic arch here. See the aorta is coming up, and goes to the right of the trachea. Chúng ta thấy đây là cái giá trị của cái việc quét của giáo sư đây. Chúng ta quét từ cái động mạch, ống động mạch, cung của ống động mạch, thì chúng ta quét qua bên phải, thì chúng ta quét qua thì nó không gặp ngay cái động mạch chủ mà nó gặp ngay cái khí quản này, rồi sau cái khí quản nó mới tới động mạch chủ, thì chứng tỏ là cái cung động mạch chủ nó nằm phía bên kia, tức là nằm phía bên phải của cái khí quản, do đó nó là cung động mạch chủ bên phải. Với mà các bà buồn chúng ta thấy không thấy chữ V bình thường nữa, mà chúng ta thấy chữ U, đây động mạch chủ nó lên đây và nó chạy qua phía bên này, là khí quản đây, nó chạy qua phía bên phải, cho đó là quay động mạch chủ nằm phía bên phải. And this is just it's not the tetralogy, but I'm just showing the difference with the right arch, right arch, ductal arch, aortic arch, and then the trachea there. So ductal arch, aortic arch, trachea. It just shows that the ductal arch and the aortic arch are both on the left, and then you have the trachea. It's just another way to show. Đây là cái hình ảnh không phải là tứ chứng pha-lô, nhưng mà giáo sư chỉ điểm minh họa là chúng ta thấy là cái cung ống động mạch, rồi nó tiếp theo động mạch chủ, sau đó nó mới tới cái khí quản, cho nên cả hai cái cấu trúc là ống động mạch và cái cung động mạch chủ đều nằm phía bên trái. Đây là cái trường hợp quay động mạch chủ bên trái. And another clue to diagnosis of tetralogy is that the aortic arch, the isthmus, is much bigger than it normally is, and that's because you have less flow across the pulmonary valve, the right ventricular tract, so you have less flow through the ductus, so you have more flow through the aorta, so the aortic arch is going to look plumper and bigger than the normal fetus. Một cái dấu hiệu của tứ chứng pha-lô nữa là cái eo động mạch chủ này nó khá là lớn. Cái lý do là vì sao? Bởi vì cái lượng máu lên qua van động mạch phổi rất là ít, nó qua thông liên thấp để nó vào động mạch chủ. Do đó cái lượng máu vào động mạch chủ nhận nhiều, cho nên ở đây cái eo nó sẽ lớn hơn so với bình thường. So there's some cases with tetralogy flow that the pulmonary valve is completely atretic. It's severe pulmonary stenosis. There's pulmonary atresia called tetralogic flow with pulmonary atresia. Some cases the pulmonary blood flow in that case can come from the ductus, but in other cases there could be no ductus and just aortopulmonary collaterals. These are blood vessels that come off the aorta, these red vessels. These are aortopulmonary collaterals that we can see in cases of tetralogic flow pulmonary atresia with very small pulmonary arteries. Trong tứ chứng pha-lô thì dù nó có hẹp van động mạch phổi nhưng mà vẫn có dòng máu đi ngang qua. Nhưng mà có thể nặng hơn nữa, chúng ta gọi là tứ chứng pha-lô mà có tay van động mạch phổi hoàn toàn á, thì vì không có dòng máu đi qua van động mạch phổi, do đó cái dòng máu nó phải tưới bởi cái ống động mạch,
Nhưng mà trong một số trường hợp thì ống động mạch nó nhỏ hoặc nó không có, thì để tưới máu phổi nó phải dùng cái tuần hoàn bằng hệ mà có từ trước đó nó mà không teo đi, nó giữ lại. Và ở đây chúng ta thấy rất nhiều cái tuần hoàn bằng hệ từ cái động mạch chủ, nó đi thẳng từ động mạch chủ đi, nó đi vào trong cái dung mô phổi. Another type of tetralogic flow is tetralogic flow without absent pulmonary valve. In this case, you have tetralogy, but you can have airway disease because the pulmonary arteries are quite dilated because you have no good pulmonary, you have pulmonary stenosis and pulmonary regurgitation. Chúng ta thấy trong một cái thể đặc biệt nữa của tứ chứng pha lô là tứ chứng pha lô với lại không có hoặc là thiểu sản cái mô van động mạch phổi. Thì ở đây chúng ta vẫn có cái hẹp van động mạch phổi, và chính vì vậy nó cái luồng máu đi ngang qua, nhưng mà vì không có mô van cho nên lại gây hở van động mạch phổi, do đó vừa hẹp vừa hở. Và ở đây chúng ta thấy cái giãn lớn của thân động mạch phổi và nhánh động mạch phổi, và thường nó sẽ gây nên cái bệnh lý của chèn ép cái đường thở. So here's just an example. Absent pulmonary valve. There really is a valve. It's just very dysplastic right here. And the pulmonary arteries are very big and dilated like Mickey Mouse is because there's a jet of flow. There's no ductus. Usually there's no ductus arteriosus. So there's pulmonary stenosis, pulmonary regurgitation. Ở đây chúng ta thấy một cái trường hợp rất là đặc biệt của cái van đây, đó, van động mạch phổi này, nó không có cái mô van, và rõ ràng ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó giãn rất là lớn, nó giãn hơn rất là nhiều. So those are just some of the types of tetralogy of flow that become progressively more complicated, and the prognosis can be quite guarded. Especially, probably one of the worst is tetralogic flow, pulmonary atresia with aortic pulmonary collaterals. Thì cái tứ chứng pha lô đó nó có thể là thể nhẹ hoặc là có thể nó những thể rất là nặng, đặc biệt là trong trường hợp mà tứ chứng pha lô mà nó không có cái van động mạch phổi, tức là teo van động mạch phổi hoàn toàn, và lượng máu phổi nó được cung cấp bởi cái tuần hoàn bằng hệ đi trực tiếp từ cái động mạch chủ, đó là cái thể nặng nhất. So just briefly touching upon double outlet right ventricle. Chúng ta sẽ nói sơ qua về cái thấp phải hay đường thoát. Double outlet right ventricle can have different types of physiology based upon the anatomy, the VSD, and other associated features. Where is the VSD? How big is it? Is there pulmonary stenosis or not? It can be very different kinds of presentation and very different types of prognosis. Cái thấp phải đường thoát này nó thể tùy thuộc vào cái kích thước của thông thiên thất, nó tùy thuộc vào cái vị trí của thông thiên thất. Vì cái thông thiên thất nó nằm ở đâu, dưới động mạch phổi, dưới động mạch chủ, cái có hẹp phổi hay không hẹp phổi, thì tùy vào sự kết hợp của tất cả những cái tổn thương này mà cái sinh lý, chúng ta nói sinh lý của cái đường thoát, của thấp phải đường thoát, nó có thể là sinh lý của nó giống như là thông thiên thất, chỉ đơn thuần là thông thiên thất, hoặc là nó giống như tứ chứng pha lô, hoặc là nó giống với cái chuyển vị động mạch, hoặc là nó giống với cái tim mẫu thất. Thì tùy vào những cái kết hợp đó mà cái sinh lý của thấp phải đường thoát này nó khác nhau rất là nhiều. So here's just a couple of examples of this. We're just seeing one outflow here, but this is this on the right. You can see that both outlets off of the right ventricle. 1, 2. And I think we may have seen it earlier this morning when we were scanning. So it's very variable type of disease depending upon the details of the VSD and the outflows. Nhắc lại một lần nữa này, cái sinh lý là rất là khác biệt, nó tùy thuộc vào cái độ thông thiên thất, vị trí của nó cũng như tương quan của cái động mạch nữa. Thì ở đây chúng ta thấy trên mặt cắt này chúng ta thấy rõ ràng là hình như là chỉ có một cái động mạch thôi. Tuy nhiên cũng trên bệnh nhân đó ta quét qua một mặt cắt khác thì chúng ta thấy là có hai động mạch đây và động mạch đây. So let's two more, then I have some unknowns if we have some time. Let's talk about truncus arteriosus. Cái phần nữa là chúng ta nói về cái thân chung động mạch. Most cases of truncus have a single grade artery. They all have single grade artery, single semilunar valve that gives off the aorta and the pulmonary arteries and the coronary circulation. Và cái động mạch, thân chung động mạch thì chúng ta thấy là nó sẽ có một cái van của thân chung động mạch, và nó có một cái động mạch chung, và sau đó nó sẽ chia nhánh ra động mạch chủ và động mạch phổi, và cái động mạch vành nó sẽ xuất phát từ cái thân động mạch này. Often you need to sweep
to be able to see all the anatomy. For instance, here you can see, here's the aorta, the truncal arch giving off the aorta, and then here giving off the pulmonary artery. Same thing over here, the truncal root giving off the pulmonary arteries, and then the aorta. Ở đây chúng ta thấy chúng ta phải quét để chúng ta thấy là rõ ràng là từ cái thân chung này, cái van thân chung và thân chung nó lên cái động mạch chủ. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ nó ra cái nhánh động mạch cổ, và ở đây ra cái nhánh động mạch phổi. Tương tự bên này cũng vậy, chúng ta quét bằng cách khác chúng ta thấy. Now, both truncus arteriosus and tetralogy of flow, of course, can be associated with DeGeorge syndrome. Thì cả cái thân chung động mạch hoặc là cái tứ chứng pha lô nó đều có khả năng là có nguy cơ đi kèm với cái hội chứng DeGeorge. So here's some more views of truncus arteriosus. Here you can see on the left the truncal root giving off the pulmonary artery, and here on the right you can see the same thing but with color. Notice the flow into the pulmonary artery is blue because it's coming from the truncal root away. Ở đây chúng ta thấy cái hình bên này không có màu, chúng ta thấy là cái van là thân chung nó ra động mạch chủ và ra đây là động mạch phổi. Ở đây chúng ta thấy mạch máu đi lên từ thấp và sau đó nó chạy xuống cái động mạch phổi, cho nên nó có màu xanh như thế này. So the truncus arteriosus, typically the truncal valve is thickened and abnormal. It often has regurgitation, and the prognosis of truncus arteriosus is commonly very dependent upon how badly affected is the truncal valve. Thì cái van của thân chung động mạch này đó thường gặp nhất là nó sẽ dày và đôi khi nó sẽ bị hở, và cái tiên lượng sau này của cái đứa trẻ mà bị thân chung động mạch nó phụ thuộc rất nhiều vào cái cấu trúc như chức năng của cái van thân chung này, bởi vì cái này nó sẽ là cái van của động mạch chủ tương lai. So here's a case of the 33 weeks. You can see the truncal valve regurgitation and stenosis, and here's the truncal valve itself. Ở đây chúng ta thấy đây là một đứa trẻ khoảng 33 tuần, chúng ta thấy đây là cái van của nó di động rất là kém ở đây. Nếu bỏ màu vào chúng ta thấy nó vừa hẹp mà nó vừa hở nữa. These babies with truncus, even in utero with truncus arteriosus, are at risk for hydrops and heart failure. Here's, you can see some tricuspid regurgitation. Và ngay cả trong cái đời sống bào thai thì với cái mức độ hở van thân chung này nó rất nặng như vậy, thì khả năng mà có thể suy tim để gây phù thai là rất cao. Here's again the truncal regurgitation, and you can see, and here's the truncal valve, very abnormal valve. When you think about it, with truncus arteriosus, there's only one way out. There's no pulmonary artery and aorta. It has to go across. The only way out is across this valve. If the valve is very thickened and stenotic, the ventricle is going to have to work very hard, and it takes a lot of energy and oxygen. Plus, if you have regurgitation, that takes flow away from the coronary artery. So these babies are at risk for coronary insufficiency, myocardial infarction, and that. If you look closely at the ventricular function, you can see that the ventricular function is getting worse over. I started at 33 weeks, now at 36 weeks. Chúng ta thấy đây là cái 33 tuần, đây là 36 tuần. Chúng ta thấy bởi vì trong cái thân chung động mạch thì chỉ có một đường ra duy nhất là cái van thân chung này, nó đi vào nó bơm máu cho cả động mạch chủ và động mạch phổi, thì đây là cái phần duy nhất. Do đó chúng ta thấy nếu như nó vừa hẹp thì rõ ràng là cái thấp này nó phải co bóp rất là nhiều, nó sử dụng rất là nhiều oxy, nó làm dày lên. Thứ hai nữa, nếu nó hở thì trong thời kỳ tâm trương cái tưới máu vành nó rất là kém, do đó cái sử dụng oxy, cái nhu cầu sử dụng oxy thì tăng cao, mà tưới máu vành là kém, cho nên dần ở đây sau 3 tuần chúng ta thấy ở đây là cái chức năng tâm trương của cái thất này rất là kém. So this is just showing a summary showing that the aortic valve or truncal valve in truncus arteriosus is thickened with a lot of regurgitation, whereas do not have MAPCAs, whereas these MAPCAs, the aortic pulmonary collaterals we see with tetralogy of pulmonary atresia, but we do not see with truncus. Có một số trường hợp như là hôm bác sĩ viên có hỏi là cái thân chung động mạch với lại cái teo van mạch phổi mà có thông minh thấp ấy, tức là tứ chứng pha lô với lại teo van mạch phổi, thì đây là một số các bạn so sánh, ví dụ như cái van
Thì bên này là van động mạch chủ thì bình thường, bên này là dày về hở. Bên cái nhánh của động mạch phổi thì nó sẽ được tưới máu ngược chiều, còn cái này là không có tưới máu ngược chiều, đi bình thường. Có thể có cái tuần hoàn bằng hệ, còn cái này thì không. That's just so. The remaining minutes, just let's look at transposition. Very important. You gentlemen, we're okay. Trong thời gian sau chúng ta sẽ nói về cái chuyển vị đại động mạch, mà tiếp D tức là cái chuyển vị đại động mạch thông thường chúng ta nói đó. So I think that with detransposition, the definition of this is the left atrium to the left ventricle. So that's normal. That's what we call it AB, and I think maybe we'll skip this part. It's too complicated. And just I would say that with detransposition, the left atrium comes to the left ventricle, the right atrium to the right ventricle, but then the left ventricle gives off the pulmonary artery, the right ventricle gives off the aorta. Cái này giáo sư giải thích một xíu, bởi vì nó sẽ có cái chữ D với là nó sẽ phức tạp hơn xíu. Thì D tức là cái quai khi mà tim nó quay bình thường, cái thất nó uống bình thường trong thời kỳ bào thai, cho nên chúng ta sẽ thấy là cái nhĩ trái nó sẽ vào thất trái bình thường, cái nhĩ phải nó vào nhĩ thất phải bình thường. Chỉ có khác là từ cái thất trái nó sẽ cho ra động mạch phổi, còn từ thất phải nó cho ra động mạch chủ. Nó chỉ chuyển một lần ở đây thôi, còn sau này giáo sư sẽ giải thích thêm, có thể là cái bệnh lý nó khác, nó chuyển 2 lần. Okay. So about 3 out of 10,000 like birds. It's as we know, you can see it in the context of heterotaxy. About 50% of cases of detransfusion have VSDs. Can be associated with pulmonary aortic stenosis, can be associated with restricted PFO or constricted ductus. There can be coronary anomalies, but it's usually not associated with extracardiac structural or chromosomal abnormalities. Đây là một số giới thiệu sơ qua về cái chuyển vị đại động mạch. Thì nó sẽ gặp khoảng 3 trên 10.000 lần sinh sống. Thì đây là một cái bệnh lý, nó có thể nằm trong cái bối cảnh của cái tim bẩm sinh phức tạp hoặc là hội chứng đồng phân. 50% trường hợp thì nó sẽ có đi kèm với thông viên thất, và có thể nó sẽ có hẹp van động mạch phổi hoặc là hẹp van động mạch chủ. Cái quan trọng ở đây là nó có thể có cái lỗ bào dục nó hạn chế, hoặc là cái ống động mạch nó bị co thắt, và có thể kèm theo bất thường về cái mạch vành. Tuy nhiên thường thì nó không có đi kèm với những cái bất thường ở cấu trúc bên ngoài tim, hoặc là nó không có đi kèm với lại cái bất thường về nhiễm sắc thể. So transposition can be a tough diagnosis, but it's important to make because it has serious implications and it's a common disease. But some of the best views, like these views, are not routine views. But here you can see they're coming out in parallel, RV to the aorta, LV to the pulmonary artery, and same thing here in parallel. But these are very good views to make the diagnosis, but they're not something that we do routinely. Với những mặt cắt thông thường mà mặt cắt cơ bản mà chúng ta đã giới thiệu trước thì nó sẽ không có mặt cắt, sẽ không có bao gồm mặt cắt này. Tuy nhiên đây là cái mặt cắt chúng ta ít sử dụng trên lâm sàng, nhưng nó lại rất là tốt cho việc cái khảo sát của chuyển vị động mạch, bởi vì chúng ta thấy hai cái động mạch nó song song với nhau, nó không bắt chéo. Thì đây là cái mặt cắt thường ít sử dụng nhưng mà nó là quan trọng. So the left ventricular outflow tract is not enough. Here's normal on the left. You can see left ventricular outflow. Ở đây là cái hình bình thường. Yeah. And on the right, you can start to see it looks normal. If you just look at the beginning part of the left ventricular outflow tract, it looks normal. Nếu như chúng ta chỉ nhìn cái đoạn đầu thôi, ở đây thôi, từ đây tới cái chỗ này thôi, chúng ta thấy nó bình thường. And then crossing is also not good enough, especially if this is a bad angle, of course. But even a good angle, here's the transposition, but it looks like there may be crossing. So thì trên cái mặt cắt này thì rõ ràng mặt cắt này nó không có phải là mặt cắt để chúng ta coi là cái hai đại động mạch nó bắt chéo hay là song song. Ngay cả khi mà chúng ta có mặt cắt đúng là tốt để mà khảo sát hai động mạch đó, thì đôi khi chúng ta vẫn khó để mà nói là hai cái động mạch này bắt chéo hay không, bởi vì chúng ta thấy có vẻ giống như là nó bắt chéo. So that shows the importance of doing a sweep. I think the sweep is so important in picking up transposition. Here on the left is normal. You can follow the aorta, and you can follow the crossing of the pulmonary artery. On the right, you follow the aorta, but then it's not the aorta because look, it goes straight down and bifurcates.
Chính vì vậy mà một lần nữa giáo sư nhắc lại cái việc mà chúng ta quét từ cái cấu trúc này lên cấu trúc kia, từ tầng này lên tầng kia là rất là quan trọng. Ví dụ như ở đây chúng ta quét từ cái mặt cắt 4 buồng chúng ta lên đường thoát, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái động mạch chủ, động mạch phổi nó bắt chéo nhau bình thường. Còn ở đây chúng ta quét lên đây tự nhiên chúng ta thấy cái động mạch phổi đấy, cái động mạch này lại là động mạch chủ nhưng không phải, nó là động mạch phổi nó xuống đây và bên kia nó chạy xuống song song. Thì đó là cái chuyển vị động mạch, cho nên cái việc quét nó rất là quan trọng. So here you can see the importance of the bifurc. Here is normal on the left, but on the right, as I showed you, the left ventricular tract gives off a vessel that goes posteriorly and bifurcates. Cái việc xác định cái cấu trúc động mạch nào từ tim đi ra nó có chia đôi rất là quan trọng. Thì nếu như ở đây chúng ta thấy cái động mạch từ cái thất trái nó ra nó không có chia đôi gì hết thì đó là bình thường, nó là động mạch chủ. Còn ở đây chúng ta thấy từ cái động mạch từ thất trái nó đi ra tự nhiên nó có chia đôi ra đây đó, thì đó là cái trường hợp của động mạch phổi. Cho nên cái động mạch phổi nó xuất phát từ thất trái thì nghĩa là cái động mạch còn lại nó xuất phát từ thất phải, đó là chuyển vị đại động mạch. So it's hard to know which babies with transposition will need a balloon atrial septostomy, but here's a patient with transposition, and here's the atrial septum. But some of these babies do, this is a balloon atrial septostomy, turning the balloon across and pulling it in a case of transposition. It's just important to know when we have a baby with transposition, unless there's a very big BSD, these babies need to be delivered at a place where we can do an emergent balloon atrial septostomy. Trong cái siêu âm tiền sản thì cái quan trọng nhất nếu chúng ta chẩn đoán được cái chuyển vị đại động mạch thì chúng ta phải nói là cái bệnh nhân này, đứa trẻ này sinh ra có cần phải phá mắc liên nhĩ hay không. Nó cũng khó nói, nhưng mà ở đây chúng ta thấy rõ ràng cái mắc liên nhĩ này, cái chỗ này nó tương đối là nhỏ nhưng khả năng sẽ bị cái trộn máu sau sinh nó rất là kém. Do đó có thể sau đó chúng ta sẽ đưa một cái đi vào tĩnh mạch, đưa một cái bóng đi qua cái mắc liên nhĩ này và bơm bên phía bên đây bên phải, bơm bóng lên và chúng ta kéo giật lại thiệt mạnh, nó làm rách cái vách liên nhĩ ra để máu nó trộn vào tầng nhĩ tốt. So the last diagnosis is L transposition, much less common than these transposition. The difference is with L transposition there's two abnormalities. With D transposition there's one. With LTGA, the left atrium connects with the right ventricle, which connects to the aorta, so two abnormals, and the left atrium. The right atrium connects to the left ventricle to the pulmonary artery. So two sets of abnormalities with L transposition. Thì hồi nãy chúng ta nói về cái đi chuyển vị đại động mạch theo kiểu đi, tức là cái tim trong bào thai nó quay theo bên phải. Còn bây giờ chúng ta nói chuyển vị đại động mạch quay theo kiểu L, tức là trong tim nó quay theo bên trái. Thì vì cái thất này nó quay bên trái cho nên rõ ràng là cái nhĩ trái nó không nối với thất trái nữa mà nó nối với thất phải là một lần. Cái nhĩ phải nó nối với lại thất trái, đó là thứ nhất là cái khớp này một lần chuyển, thứ hai nữa là cái động mạch phổi phải. Hello. Okay, great. Welcome back. So. Thank you for staying with us. We have two more talks. One talk on we talked so much about structural heart disease. Now we'll talk a little bit about fetal arrhythmias, how to diagnose them, mainly how to diagnose them, and then a little bit about management. Then we'll talk about 3D fetal cardiac imaging. Đây, chúng ta đã nói rất là nhiều về cấu trúc rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ còn hai cái bài nữa. Cái bài này chúng ta tập trung vào chủ yếu là để chẩn đoán cái rối loạn nhịp, và chúng ta nói sơ qua về cái xử trí rối loạn nhịp ở bào thai. Và cái bài cuối cùng đó là cái bài về siêu âm tim 3D, siêu âm tim bào thai 3D. So fetal arrhythmias, people have been diagnosing fetal arrhythmias. This is a paper from Dr. Lindsay Allen back in 1983, a long time ago, using M-mode. Chúng ta thấy đây là cái bài báo nó rất là xa xưa vào năm 1983. Thì chúng ta đây là bác sĩ Anderson để sử dụng cái M-mode để chẩn đoán rối loạn nhịp tim. Now, 35 years later, we're still using M-mode, and it still sometimes looks like this. Và 35 năm sau, cái bài báo đó thì chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng M-mode, và đôi khi nó sẽ là như thế này, hình ảnh nó cũng rất.
It's still a very difficult modality sometimes to use because you need to have the image to be so good and to be the perfect angle. Cái điều khó là bởi vì sao? Thứ nhất chúng ta phải có được hình ảnh 2D rất là tốt, và thứ hai nữa là chúng ta phải có được cái góc độ để mà đưa con trỏ vào tốt, để mà chúng ta mới có thể có được cái M1 dưới này để chẩn đoán. So we need to come up with better ways to evaluate Lewy arrhythmias. With 3D, 4D now, it's possible to keep the heart in the same position, but then you can steer the M mode, so that makes it a little bit easier. Thì với cái sự phát triển của công nghệ siêu âm tim thì chúng ta có thể sử dụng 4D, 3D hoặc là 4D. Thì chúng ta chỉ cần đứng ở một vị trí thôi, và chúng ta có thể lấy một cái khối tim đó, sau đó chúng ta sẽ xoay cái con trỏ như là theo vị trí khác nhau, thì lúc đó chúng ta đi tìm ra một vị trí thích hợp nhất để mà chẩn đoán rối loạn nhịp. But it's still I find that it's still very challenging sometimes to see everything you want with M mode. But what I found is useful is you add color. Many machines will let you put color on top of the M mode, and that I think can make things easier. Tuy nhiên mà nếu chúng ta chỉ dùng cái 4D đi nữa mà chúng ta chỉ sử dụng cái M1 thì đôi khi bản thân tôi cũng thấy rất là khó. Tuy nhiên chúng tôi có một cái ý kiến là đôi khi chúng ta sử dụng được M1 và trên M1 đó chúng ta sử dụng cái Doppler màu nữa thì đôi khi cũng sẽ rất là hữu ích. So this is the inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow sinus rhythm. Ở đây chúng ta thấy cái đường vào, máu đi vào qua van duy thất, và đường ra, máu đi ra vào ra như thế này. Thì chúng ta thấy đây là có thể là nhịp xoang. And now if you look at these M modes, even from the back of the room, you can see this is blocked premature atrial contractions. Inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, blocked. Inflow, outflow, inflow. Same thing here. Inflow, outflow, inflow, block. And even from the back of the room, you can see with color, it makes it easier to read M mode. Rõ ràng là với cái màu sắc thì chúng ta dễ nhìn nhận hơn, ngay cả với các anh chị mà ngồi ở phía sau của hội trường này, chúng ta vẫn thấy rất rõ là màu đỏ, màu xanh, màu xanh đều nhau màu đỏ, tự nhiên bắt là màu đỏ và màu xanh. Thì ở đây có thể là bị lock ở một cái chỗ này. So, or sometimes I use, as we did yesterday in some patients, so you can use M mode to look without color necessarily, just to look at the atrium or the ventricle. You don't have to be looking at both at the same time always. Giống như ngày hôm qua tôi trình diễn ở bệnh viện Từ Dũ, thì đôi khi trong một số trường hợp tôi chỉ khảo sát riêng, dùng M1 khảo sát riêng cái nhĩ, rồi sau đó chúng ta là khảo sát riêng cái thấp, chứ không bắt buộc là phải, đôi khi chúng ta không có thể làm hai cái một lượt. But I'm going to tell you some other ways to diagnose arrhythmias. Another way is using pulse Doppler. Và đôi chúng ta sẽ sử dụng cái Doppler xung. So we have the cursor across the mitral valve and across the aorta and open up the gate really big. Và ở đây chúng ta thấy cái chúng ta đặt cái con trỏ vào cái chỗ đường vào của van hai lá và đường ra của van động mạch chủ, và chúng ta mở rộng cái cửa sổ ra để chúng ta bắt cả hai cái dòng luôn. So then you can see above the line inflow, the passive filling, and then the atrial kick, biphasic, and then the outflow, inflow, outflow. Như vậy là đây cái đường cơ bản, thì trên cái đường cơ bản thì chúng ta biết đây là cái sóng E của van đường vào van hai lá, sóng E, sóng A, và đây là sóng ra, sóng V của cái dòng máu đi qua van động mạch chủ, nó đều nhau như thế này. You don't have to look at LV inflow, outflow. That's my preference for Doppler, but this is from Dr. Yasukochi in Japan. He likes the SVC AO. It's another way to look at an atrial arrhythmia using Doppler. Có thể chúng ta không sử dụng ở cái van hai lá động mạch chủ, thì chúng ta theo cái phương pháp của bác sĩ Satoshi ở Nhật, chúng ta mở rộng cái đầu cái phổ cái cửa sổ như thế này, chúng ta đặt vào cái tĩnh mạch chủ trên và đặt vào cái động mạch chủ ở chỗ này, thì chúng ta sẽ bắt được hai dòng. But I find something I find very useful for fetal arrhythmia, as we were looking at the flutter yesterday, is just to use 2D clips. So look at the heart beating with your own eyes. Đôi khi tôi thấy là mình chỉ cần sử dụng cái video clip mà trên 2D thôi, chúng ta quay lại đôi khi chúng ta thấy giống như hôm qua chúng ta trình diễn đó, đôi khi chúng ta thấy một số trường hợp đang đập đều tự nhiên có một nhịp nó khác, thì có thể đó là bị ngoại tâm thu. So if you look
this is blocked. This is conducted premature atrial contractions on both sides. Here you can see every time the atrium squeezes, the AV valve opens and the ventricle squeezes. You can see it's irregular, but they're connected. Same thing over here. Every time the atrium, this opens up and then the ventricle squeezes. Just by looking at 2D, you can evaluate atrial activity and ventricular activity. Và chúng ta thấy cứ mỗi lần ở đây chúng ta thấy rõ cái này rõ hơn là mỗi lần mà nhĩ nó co thì cái này nó sẽ mở ra, và khi mỗi lần cái thất nó co thì cái van này sẽ đóng lại, nó tương đối là đều đặn với nhau. Now here's blocked atrial bigeminy. That just means every other beat is a PAC that does not conduct to the ventricle. Và ở đây chúng ta thấy đôi khi trong trường hợp là đôi khi có nhịp nhanh, cái ngoại tâm thu nhĩ và có một nhịp nhĩ nó không được dẫn truyền xuống. Chúng ta thấy ở đây. So on the left, sometimes babies like this, you think maybe this is heart block. Maybe this is a serious form of heart block. And you look at the 2D, and it's sometimes difficult to tell what the rhythm is with 2D. Ở đây chúng ta thấy cái nhịp nó không đều, chúng ta thấy có thể là do block, nhưng mà trên 2D, nếu nhịp trên 2D như thế này thì chúng ta không biết được cái đây là cái loại nhịp gì. And everyone knows this is the Coumadin ridge, right? Và ở đây chúng ta thấy đây là cái G Coumadin này. Okay. So now we're going to put color on, and we're going to look at see if that helps. Bỏ màu vào chúng ta coi thử nó có cải thiện cái khả năng chẩn đoán của chúng ta không. Notice for every 2 red, there's 1 blue. Và chúng ta thấy cứ 2 lần màu đỏ vào thì chỉ mới có 1 lần màu xanh ra. Như vậy là 2 lần nhĩ bóp thì chỉ mới có 1 lần thất bóp. So the 2D with color you can diagnose blocked PACs just with 2D and color. Và như vậy là chúng ta thấy giữa cái kết hợp 2D và màu, chúng ta thấy là rõ là nó bị block một cái nhịp nào đó. Now here 2 nhịp thì mới có 1 nhịp thấp, 2 nhịp nhĩ 1 nhịp thấp. So here's with color on the left is sinus rhythm. Notice every time the heart beats, you see the inflow, then you see outflows. But over here, you have 2 inflows, but it's conducted. You see every other blue is a small blue. See, 2 inflows, but every other inflow comes early, so the outflow is smaller, so there's less cardiac output, so it's a big blue and small blue. This is conducted PACs just looking at the 2D with color. Ở đây chúng ta thấy với cái pin này chúng ta thấy cứ một màu đỏ vô thì một màu xanh ra, một màu đỏ vô màu xanh ra, thì đây là cái nhịp bình thường, nhịp xoang. Còn ở đây chúng ta thấy là có cái màu đỏ vào là của nhĩ bóp. Chúng ta cứ bóp một cái thì chúng ta để ý chỗ này, tức là có một cái lần màu xanh rất là đậm và một màu xanh nó rất là nhỏ. Cái màu xanh đậm biểu hiện là lúc đó thất nó có đủ thời gian để chứa máu và nó bóp ra. Còn cái màu xanh nhỏ này là do cái nhĩ nó bị ngoại tâm thu sớm quá, cho nên cái thất lúc đó nó được dẫn truyền nhưng mà lượng máu nó không đủ, cho nên nó bóp ra thì cái lượng máu ra rất là ít, cho nên cái màu nó xanh, màu nhỏ đây. So now let's just talk about the classification of arrhythmias. There's irregular rhythms, which is PACs or premature atrial contractions. Bây giờ chúng ta chuyển qua cái phân loại của loạn nhịp. And then there's bradycardia, which is less than about 110 beats per minute, or tachycardia, which is greater than about 180. Vậy chúng ta có cái nhịp không đều. Thế là nhịp chậm là với bào thai thì dưới 110 lần 1 phút, nhịp nhanh là trên bao nhiêu? Sorry guys, here we go. Go back. Nhịp nhanh trong định nghĩa là trên 180 lần 1 phút. So premature atrial contractions or PACs are very common, and they're very benign prognosis. Cái ngoại tâm thu nhĩ thì có thể thường gặp, mà nó cũng là một cái biểu hiện rất là lành tính. And they can be associated maybe 1 or 2%, and sometimes they associate with SVT. Đôi khi có khoảng 1% cái trường hợp mà ngoại tâm thu nhĩ nó có thể đi kèm với lại cái nhịp nhanh kịch phát trên thất, nhịp nhanh trên thất.
And then sometimes there may be a structural heart defect, so we need to rule that out, or inflammation like myocarditis, tumors, hypoxemia, or the mom may be taking stimulants like caffeine or decongestants or smoking, which are things that can stimulate PACs in a fetus. Như chúng ta đã nói, đôi khi đa phần của nó là không có rõ nguyên nhân, nhưng mà cũng có một số nguyên nhân chúng ta có thể thấy được, hoặc là do bệnh tim cấu trúc, tim bẩm sinh, hoặc là do viêm cơ tim, do u, do thiếu oxy, hoặc là do mẹ sử dụng các chất kích thích như cà phê, hoặc là các thuốc giảm cái bị ngạt mũi chẳng hạn. Như vậy chúng ta sử dụng các thuốc, hoặc là sử dụng hút thuốc, hoặc là một số cái chất kích thích khác. And the treatment, of course, is just to observe. It usually just goes away. But if the mom is taking a lot of caffeine or stimulants, then we try to ask her to avoid. Thì cái phương cách điều trị là cái gì? Thứ nhất là chúng ta ngừng sử dụng các chất kích thích đó, và có thể nếu như chúng ta phát hiện được cái nguyên nhân nào nó gây nên rối loạn nhịp thì chúng ta điều trị nguyên nhân đó nếu như chúng ta điều trị được, và quan trọng là chúng ta theo dõi. Now let's talk about slow heart rates, slow rhythms or bradyarrhythmias. Chúng ta nói về nhịp chậm. So there's certain types of bradyarrhythmias. There's sinus bradycardia. Chúng ta thấy là cái nhịp xoang, nhịp chậm xoang này, cái gì vậy? We thought that you compare this rhythm with the rhythm, the no rhythm. That was my part. So sinus bradycardia. Bật lên kia. Bật lên em. Như nó không phải nhịp tim bình thường sống nhanh ghê. Đó là chiêu của thầy làm cho các chị tỉnh ngủ á. Okay, thank you. Okay, running out of batteries. Atrial bradycardia, blocked atrial bigeminy, and heart block. And of course, the management and the prognosis depend upon the etiology and the rate and other factors. Chúng ta có thấy là cái nhịp chậm xoang hoặc là nhịp chậm do cái nhịp chậm mà nhĩ, hoặc là bị block nhĩ, hoặc là block nhĩ thất. So let's talk about sinus bradycardia. Đầu tiên là nhịp chậm xoang. It's usually it's less than 110 beats per minute. Nhịp dưới 110 lần một phút. That's one-to-one conduction. Và dĩ nhiên là cái đường dẫn truyền và xuống thấp là 1-1, tất cả những trường hợp đó đều được dẫn truyền xuống. And it can be a very serious rhythm. If the fetus really has sinus bradycardia sustained, that can be a sign of acidosis, hypoxemia, a very sick baby, or it could be a sign of long QT. Đôi khi cái này nó thoáng qua, nhưng mà nếu như mà cái nhịp chậm xoang nó kéo dài thì có thể là do cái nhiễm toan, hoặc là thiếu oxy, hoặc là trong hội chứng QT kéo dài. Probably the most common cause is pushing too hard, then the fetus heart rate slows, but then you let go and then it comes back. Một trong những nguyên nhân gây nhịp chậm mà thường gặp ở trong siêu âm tim là lúc chúng ta đè, chúng ta sử dụng cái phương pháp của giáo sư là dùng hai tay đè nhiều quá, lúc đó nhịp nó sẽ chậm, nhưng mà khi chúng ta thả ra thì nó sẽ trở về bình thường. And then the differential diagnosis, the atrial bradycardia, blocked PACs, and complete heart block. Và có thể chẩn đoán phân biệt là với nhịp chậm nhĩ, hoặc là cái nhịp nhịp nhĩ bị block, hoặc là cái block nhĩ thấp hoàn toàn. And usually the treatment is just figuring out if there is a problem with the baby, treating whatever that is. If we think it's long QT, then we manage according to what the underlying cause. Điều trị thì
nếu chúng ta phát hiện được cái nguyên nhân nào thì chúng ta sẽ điều trị cái nguyên nhân đó thôi. So atrial bradycardia is different from sinus bradycardia. Atrial bradycardia is not from the sinus node; it's somewhere else in the atrium. Thì cái nhịp chủ nhịp là nó từ cái nhịp xoang, nhưng mà đôi khi trong một số trường hợp cái nhịp xoang nó không hoạt động thì cái nhịp xuất phát ở một chỗ khác, nhưng mà cái chủ nhịp nó lại nằm ở trong nhĩ, và lúc này cái nhịp nhĩ nó chậm khoảng 90 đến 100 phút. And the heart rate is usually very mild bradycardia, like 90 to 110 beats per minute. Cái nhịp đó có thể chậm mà nó không có chậm là từ 90 đến 110 lần trên phút. And there's one-to-one conduction from atria to ventricle. Cũng giống như trường hợp trước thì cái dẫn truyền xuống thấp là hoàn toàn dẫn truyền 1-1. And it's usually associated with polysplenia where there's absent sinus node. Cái nguyên nhân thường gặp là có thể là trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, tức là có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, cho nên nó sẽ không có cái nút xoang hoặc là cái nút xoang bệnh lý. So there's really no treatment for it, but it doesn't cause any problem for the baby in and of itself. Cái nhịp này thì thường nó sẽ không gây nên cái tình trạng nguy hiểm cho bệnh nhân, cho nên thường là sẽ không có điều trị gì. So blocked atrial bigeminy, as I mentioned before, every other beat is a premature atrial contraction. Như vậy là cái nhịp nhĩ gọi là ngoại tâm thu nhĩ, nhịp đôi đó, chúng ta thấy cứ mỗi lần một nhịp bình thường thì có một nhịp bị ngoại tâm thu nhanh, và ở đây cái hình ảnh minh họa như thế này, và bị cái nhịp nhanh nó bị block, nó không dẫn truyền xuống. And here again you can see same thing. Every other beat is blocked. And here with Doppler, inflow, outflow, inflow, block, inflow, outflow, inflow, block. Chúng ta thấy ở đây cái biểu hiện này là cái trường bào của nhĩ này qua van hai lá, thì ở đây là vào, và được vào thì cái thất nó bóp ra, động mạch chủ vào và không có bóp ra nữa, sau đó vào thì bóp ra đó. Thì nó bị block một cái nhịp, trong hai nhịp một nhịp bị block. And then complete heart block, often in about half the time, can be associated with structural heart disease, but the other half of the time can be related to anti-SSA antibodies like the maternal lupus or Sjogren's. Block nhĩ thấp hoàn toàn thì nó có thể gặp trong cái bệnh lý tim bẩm sinh, ví dụ như hồi nãy chúng ta nói là cái chuyển vị động mạch cái tiếp L, hoặc là trong bệnh lý Epstein, hoặc là cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, một số cái bệnh lý khác. Nhưng mà cũng có thể gặp khi mà người mẹ có hội chứng lupus, và trong cái trường hợp đó thì trong máu mẹ nó sẽ xuất hiện kháng thể kháng nhân. And the best prognosis is, of course, that with faster heart ventricular rates over 60 and the absence of, if you have major structural heart disease, the prognosis is worse. Cái tiêu lượng nó sẽ tốt nếu như mà cái tần số thấp đó, nó trên 60 lần một phút và nó không đi kèm với cái bệnh lý tim bẩm sinh. And some people have found Sertraline can help to bring up the heart rate a little bit. We don't use it at our center. Plaquenil now is being used more and more to help prevent the development of heart block. And dexamethasone is being used, and actually there's ongoing trials in the United States seeing if dexamethasone can halt progression from first or second degree halt, prevent it from developing complete heart block. Điều trị thì một số trường hợp, một số tác giả sử dụng cái Tacmutalin để làm tăng cái nhịp tim lên, nhưng mà tôi thì tôi không sử dụng. Cái thuốc Plaquenil này thì càng ngày càng được sử dụng nhiều. Còn dexamethasone thì đang ở trong quá trình thử nghiệm. Cái mục đích là để làm cho cái, nếu như block nhĩ thất mà cái độ thấp thì chúng ta dùng cái thuốc dexamethasone để phòng ngừa nó không chuyển thành cái block nhĩ thấp hoàn toàn. And it's because dexamethasone may prevent the development of complete block that many people are looking at, including us, looking at the PR interval from the onset of the A wave to the onset of the alpha. We measure, that's the mechanical PR interval, and if that prolongs, that's first degree heart block. And if we see that, there's some data suggesting that those babies are going to go on to develop heart block, but that dexamethasone may help prevent that, although it's somewhat controversial. Cái sử dụng dexamethasone thì vẫn còn nhiều bàn cãi, tuy nhiên người ta trong trường hợp sử dụng dexamethasone thì người ta sẽ coi cái gọi là cái khoảng
BQ đó, mà BQ trên cái không phải là trên điện học mà trên cơ học á, biểu hiện bằng cái dòng máu ra như thế này, thì người ta đo trên này và người ta phát hiện là nếu như sử dụng dexamethasone thì có thể không có làm kéo dài cái khoảng BQ đó. Tuy nhiên cái thuốc này thì hiện giờ vẫn còn đang tranh cãi, chưa phải là thống nhất sử dụng. Yeah, so this is a paper by Edgar Yagi from just 2011, thinking that maybe that the first grade heart block did not predict progression to complete block, but now there are new data suggesting that it does, so we're studying it again. The point being that it's still unclear which patients are going to benefit from dexamethasone, so there are ongoing trials. Đây là một cái bài báo công bố vào năm 2011 bởi một nhóm tác giả của Toronto, Canada. Thì trong cái trường hợp này thì người ta nói là cái block nhị thất độ 1 á, nó không có tiên lượng, nó không có diễn tiến thành, không thể là diễn tiến thành ra block nhị thất độ cao hơn. Tuy nhiên sau này có một số nghiên cứu khác người ta nói là có thể nó diễn tiến cao hơn. Do đó hiện giờ vẫn còn tranh cãi, khi sử dụng dexamethasone vẫn chưa có ngã ngũ. So let's change gears and talk a little bit about tachyarrhythmias. Bây giờ chúng ta chuyển qua nhịp nhanh, rối loạn nhịp nhanh. So there's several different types of tachyarrhythmias. There's SVT. Cái thể thường gặp đó là cái nhịp nhanh trên thấp. There's atrial flutter, sinus tachycardia, and ventricular tachycardia. Cái một loại nữa là cái cuồng đồng nhĩ, hoặc là nhịp nhanh xoang, hoặc là cái nhịp nhanh thấp. So let's start with SVT, the most common. Chúng ta bắt đầu với cái nhịp nhanh trên thấp là cái thể mà thường gặp nhất. With SVT, the rate is like usually 220 to about 280 or 300. Cái tần số tim á, thì trong cái SVT này thì nó khoảng thay đổi từ 220 đến khoảng 300 lần trên một phút. And the rhythm comes and goes. It's an acute onset and termination. Cái khởi đầu và cái kết thúc của cái cơn này thì nó rất là đột ngột, nó không có giai đoạn làm ấm lên hoặc là giai đoạn làm nguội đi, tức là đột ngột có và đột ngột không, đột ngột hết. And there's one-to-one conduction. Và cái dẫn truyền nhị thất là 1:1. And the etiology, multiple etiologies could be structural heart disease or acute inflammation or infection. Cái nguyên nhân thì có thể là do một số bệnh lý tim có bẩm sinh, tim cấu trúc, hoặc là có thể là do viêm nhiễm, hoặc là một số cái chất kích thích. So if we need to treat, and we'll talk about that later, but if we need to treat with medicine, we usually use digoxin or flecainide. Cái phần điều trị thì chúng ta sẽ nói sau, nhưng mà trong cái phần này nếu chúng ta nói điều trị của SVT thì cái thuốc được sử dụng là digoxin hoặc là flecainide. Here's just an example of intermittent SVT. Chúng ta thấy đây là cái nhịp nhanh trên thấp, nhịp nhanh cực phát trên thấp. So much less common, but probably the second most common is atrial flutter. Cái nguyên nhân mà ít gặp hơn, tuy nhiên nó là cũng thường gặp đứng hàng thứ hai trong cái nhịp nhanh, nhịp tim nhanh, đó là nhịp nhanh thì đó là cái cuồng động nhĩ. And you can see the atria going very rapid and the ventricles going slower. Chúng ta thấy so sánh giữa cái tầng nhĩ và tầng thấp thì chúng ta thấy cái tầng thấp nó rung, tầng nhĩ nó rung rất là nhanh và thấp thì nó chậm hơn. So usually the atrial rate in atrial flutter is 300 to 500, very rapid. Cái tần số tim, cái tần số nhĩ nó rất là nhanh, nó khoảng từ 300 đến 500 lần trên một phút. And the onset and termination is abrupt, but usually a fetus may be in atrial flutter continuously. Cái khởi đầu cũng như kết thúc của cái này, của cái cuồng động nhĩ nó giống như là nhịp nhanh kịch phát trên thấp, là nó đột ngột. Tuy nhiên thường thì nó sẽ là kéo dài, khi nó xuất hiện thì thường nó tồn tại kéo dài. Now the AV conduction is not 1-to-1, it's usually 2-to-1. The atria usually going twice as fast as the ventricles. If it's 1-to-1, babies are not going to survive. The ventricular rate is going to be too fast. Cái dẫn truyền nhị thấp thì thường là nó không phải là 1-1, mà có thể thường gặp nhất là 2-1, tức là 2 lần nhịp nhĩ thì có 1 lần nhịp thấp. Nếu chúng ta tưởng tượng cái nhịp của nó cao 300 đến 500 lần mà cứ có nhịp nhĩ mà có nhịp thấp thì cái thấp nó thì coi như là nó cũng rung thêm.
và đứa trẻ nó không thể nào sống nổi. Yeah, and usually atrial flutter is not associated with structural disease. It's usually just an isolated atrial electrical abnormality. Thường thì cái nguyên nhân của nó không phải là đi kèm với cái bất thường về mặt cấu trúc của cái cơ tim, cái thành cơ tim, mà nó chỉ là cấu trúc bất thường của cái dẫn truyền điện học, tức là nó có thể có một cái đường dẫn truyền nào đó ở bên trong, bất thường cái đường dẫn truyền đó thôi, không phải là bất thường cấu trúc. And the treatment, if we need to treat with medicine, which we usually do, is usually digoxin or sotalol or both. And there's ongoing trials actually we're involved with in North America and elsewhere. Về điều trị thì cái thuốc thường được sử dụng là digoxin hoặc là sotalol hoặc là dùng cả hai kết hợp. Here's just another example of the atrial flutter. You can see it just with 2D. Chúng ta có thể thấy là rõ ràng trên hay chúng ta thấy cái nhĩ nó rung rất là nhanh, thấp chậm hơn một xíu. And here with N mode you can see the ventricular rate at 200 and the atrial rate of twice that, 400. Ở đây chúng ta thấy cái tần số thấp thì khoảng 200, còn tần số nhĩ ở đây nó gấp đôi, nó khoảng 400. So sinus tachycardia, a little less common. It's a rate of like 180 to 210. Cái nhịp nhanh xoang thì ít gặp hơn. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 215 phút. And also this is generally a gradual onset and gradual termination. Thì trong cái trường hợp mà nhịp nhanh xoang này thì khởi đầu của nó là bắt đầu nó chậm, nó nhanh dần lên, và khi mà kết thúc thì nó bắt đầu nó chậm dần, chứ nó không có kết thúc đột ngột hoặc là khởi đầu đột ngột. And the conduction with sinus tachycardia, unlike flutter, it's 1-to-1. Cái dẫn truyền nhịp thấp là 1-1. And there can be multiple causes of this, from including infection or anemia or hyperthyroidism or other stimulants that the mother may be taking. Một số cái nguyên nhân thường là có thể là do nhiễm trùng, do viêm cơ tim, do thiếu máu, hoặc là do bệnh lý của tim cường giáp, hoặc là sử dụng một số thuốc cái kích thích cái giao cảm, hoặc là một số cái thuốc kích thích khác. And the treatment is to, if there's stimulants the mother's taking, of course, to take those. I had one patient who was on thyroid replacement because she was hypothyroid and the levels were checked and they were normal, but ultimately they lowered the dose of the thyroxine and the rhythm went away. So something to consider, we just have to remove any stimulants or extra thyroxine that may be stimulating the heart. Cái điều trị thì chúng ta sẽ ngừng những cái tác nhân mà gây nên loạn nhịp nhanh, và chúng ta có thể điều trị những nguyên nhân tiên phát. Ví dụ như tôi có một bệnh nhân, người mẹ bị suy giáp, thì chúng ta sử dụng thyroxine, và khi chúng ta sử dụng thyroxine á, thì định lượng cái nồng độ thì nó bình thường, nhưng mà đứa trẻ nó lại có nhịp nhanh, sau đó chúng ta chỉ giảm đi ở mẹ thôi, thì sau đó đứa con nó không có bị nhịp nhanh xoang nữa. So here's just a couple of examples of the sinus tachycardia. You can see the regurgitation over here, tricuspid regurg. Ở đây chúng ta thấy là cái nhịp ví dụ của nhịp nhanh xoang. Đây chúng ta thấy có cái hở van Ba lá. And then lastly, ventricular tachycardia. Cái nhịp nhanh cuối cùng đó là cái nhịp nhanh thấp. The rate is usually like 180 to 300. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 300 lần một phút. Usually abrupt, it comes and goes. Cái khởi đầu cũng như kết thúc thì nó thường là đột ngột. And usually the ventricular rate is faster than the atrial rate, but you can have 1-to-1 retrograde conduction. But usually with ventricular tachycardia, ventricular rate is faster than atrial rate. Ở đây chúng ta thấy là cái dẫn truyền nhĩ thấp á, là chúng ta nói dẫn truyền thấp nhĩ, đúng là có thể là 1-1, tức là chúng ta dẫn truyền từ cái thấp lên cái nhĩ, nhưng mà cũng có thể là đa phần trường hợp thì cái tần số thấp nó sẽ cao hơn là tần số nhĩ. The etiology can be associated with tumors or structural disease or long QT syndrome or inflammation or stimulants. Cái cấu trúc, cái nguyên nhân thì cũng có thể là do bệnh tim cấu trúc, cũng có thể do hội chứng cái QT kéo dài, do u, hoặc là do viêm cơ tim, hoặc là do một số cái thuốc khác. And the treatment of VT
It's controversial, but we need to use multiple different medications sometimes to control the tachycardia, because ventricular tachycardia can be, if it's sustained, and babies do not survive. That's why we don't see ventricular tachycardia so much, because babies do not tolerate it in utero. Cái điều trị thì chúng ta hiện giờ chưa có thuốc nào mà được thống nhất hết, nhưng mà chúng ta có thể sử dụng nhiều loại thuốc, thử thì nhiều loại thuốc khác nhau. Và chúng ta biết là nếu như chúng ta không điều trị, chúng ta không giảm cái nhịp thấp nó xuống thì đứa trẻ nó sẽ không có thể sống được. Đó là cái lý do vì sao chúng ta không gặp được cái bệnh lý mà nhịp nhanh thấp nhiều, bởi vì đa phần của nó nếu mà không được phát hiện điều trị đúng thì nó tử vong, do đó chúng ta không có phát hiện nhiều. So here's an example of a case we had a couple of years ago. You can see how the ventricle is moving faster. This is the way it looks with VT. Ở đây chúng ta trên 2D chúng ta thấy rõ ràng là cái thấp này nó nhanh hơn cái nhĩ. Mà đây là bệnh nhân tôi gặp khoảng vài năm trước. Here you can see how it compromises cardiac output. When you're in VT, there's no outflow. When the ventricular tachycardia stops, you have good outflow. Và chúng ta thấy là nếu như mà cái nhịp nhanh, cái hình này cái video này nó cho chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp á, thì cái dòng máu của này nó rất là ít, nhưng mà khi nhịp nhanh thấp nó ngừng đi thì rõ ràng cái dòng máu đây là dòng máu ra rất là tốt. Để chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp thì cái cung đường tim nó giảm đi rất là trầm trọng. You can see on the right, there's very little cardiac output you don't see any flow into left ventricle during VT. That's why this arrhythmia is not tolerated for very long at all. Trong trường hợp này chúng ta thấy cái lượng máu mà nó đi qua cái van hai lá để vào nhĩ trái, trong trường hợp mà có cái rung thấp, nhịp nhanh thấp thì nó rất là ít. Như vậy là rõ ràng là thấp nó sẽ không đủ máu để nó bơm ra ngoài. Do đó đây là một rối loạn nhịp rất là nguy hiểm. And this is a MO showing the HO rate was lower than the ventricular rate. And this is a fetus that we treated with maxillotamine and propranolol among other medications. Đây là chúng ta thấy đây cái nhịp nhĩ, tần số nhĩ nó thấp hơn nhiều so với cái tần số thấp đây. Bệnh nhân này chúng tôi điều trị maxillotamine và propranolol. And this baby after birth was found to have long QT syndrome and now has a pacemaker and is 2 years old and doing okay, which is great, because otherwise none of these fetuses have a very good prognosis. So this is a very tough diagnosis. Once you make the diagnosis, it takes multiple medications usually and a big team to keep these babies alive. Cái cháu bé đó chúng ta điều trị và sau đó khi sinh ra thì được chẩn đoán là cái hội chứng QT kéo dài, và hiện giờ được đặt máy toàn nhịp để kiểm soát, và cái đứa trẻ đó về mặt chức năng rất là tốt. Thì như vậy là cái chẩn đoán rất là khó, nhưng mà khi chẩn đoán được, chúng ta điều trị được thì sau này nếu điều trị tốt thì cái chức năng của đứa trẻ cũng rất là bình thường. So I think I'm going to mention just a little bit of management and then maybe skip to the end just in the interest of time. Bởi vì trong cái phần giới thiệu từng bệnh lý thì chúng tôi đã có nói qua một số về điều trị rồi, cho nên có thể chúng ta sẽ bỏ qua. Okay. Okay. So in terms of management, sometimes the management of babies with arrhythmias, sometimes it's very easy. Just PACs, premature atrial contractions, we don't do anything. But sometimes whether to treat an arrhythmia can be very complicated with multiple considerations. Thì trong rất nhiều trường hợp, ví dụ như là cái trường hợp là nhịp ngoại tâm thu nhĩ, thì cái việc quyết định điều trị nó rất là dễ. Nhưng mà trong rất nhiều trường hợp khác thì khi mà chúng ta quyết định điều trị, chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, cho nên là cái việc quyết định nó rất là phức tạp chứ không đơn giản. Yeah, and sometimes they're competing. Sometimes what is best for the fetus may put the mother at high risk, because when we treat the baby with antiarrhythmics, we use high doses. It potentially can be proarrhythmic for the fetus and also for the mother. So sometimes the mother and the baby may have different best interests, so it can be very complicated. Đôi khi thì cái việc
quyết định điều trị nó sẽ rất là khó khăn, bởi vì nếu chúng ta dùng thuốc mà cái dùng thuốc chống loạn nhịp đó, cái thuốc chống loạn nhịp bao giờ nó cũng có nguy cơ gây ra loạn nhịp hết. Và nếu chúng ta dùng mà để cho cái đạt được một nồng độ cao để mà kiểm soát được nhịp ở đứa trẻ bào thai, thì chúng ta lại đặt mẹ vào một cái nguy cơ bị rối loạn nhịp. Do đó chúng ta phải cân nhắc rất là kỹ giữa mẹ với con. Maybe I'll jump towards a little bit further. So I think I want to just show you my conclusion, because these are just management issues. So the diagnosis of arrhythmias should use multiple modalities: 2D with color, M-mode with color, and pulse Doppler. Cái việc chẩn đoán rối loạn nhịp thì chúng ta có thể phải sử dụng rất nhiều, phối hợp rất nhiều cái phương thức khác nhau. Ví dụ là 2D kèm với Doppler màu, chúng ta sử dụng M-mode hoặc là M-mode kèm với là Doppler màu, và chúng ta có thể sử dụng cái Doppler xung. And then the treatment of SVT should be considered very conservative. Before we treat, we need to consider all clinically relevant parameters for the baby and the mother. Và khi chúng ta điều trị cái rối loạn nhịp ở trẻ, cái bào thai, thì chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, tính đến trẻ, bào thai, và chúng ta phải coi lại những cái yếu tố của mẹ nữa. And both intermittent tachycardia and sustained bradycardia commonly are very well tolerated without intervention, without medication. Chúng ta biết là cái loạn nhịp nhanh đó, loạn nhịp nhanh mà nó chỉ ngắt quãng thôi, nó không có bị truyền nhiễm, hoặc là cái nhịp tim chậm đó, thì thường nó sẽ là được dung nạp rất là tốt, đứa trẻ có thể có tiên lượng rất là tốt mà không cần phải điều trị. And finally, the treatment of fetal arrhythmias, when we do want to treat with medication, then I think it should be done at an experienced center with a collaboration of maternal fetal medicine, adult cardiologists, pediatric cardiologists, with close observation, because there's two patients who are potentially at risk. Bởi vì cái việc điều trị này, việc điều trị rối loạn nhịp cho bào thai thì nó liên quan đến cả mẹ nữa. Do đó là chúng ta phải điều trị ở một cái trung tâm mà có rất là nhiều kinh nghiệm, và chúng ta phải phối hợp với rất nhiều cái chuyên khoa sâu khác nhau. Ví dụ như chúng ta sẽ phải kết hợp với bác sĩ tim mạch người lớn để đánh giá cái tình trạng nhịp của mẹ nữa. Lúc đó chúng ta sẽ điều trị con và chúng ta phải đánh giá mẹ nữa. Do đó phải có sự phối hợp rất là chặt chẽ, nhiều chuyên khoa khác nhau. And then the last thought is, when you're not sure whether to treat with antiarrhythmic or not, I would say don't. Just if you're not sure, just observe, because there's real potential for harm when you treat fetal arrhythmias with pharmacologic medication. Một cái câu nói rất là nổi tiếng là trước tiên là không được làm hại, đó là cái nguyên lý của ngành y. Thì khi mà chúng ta làm điều trị thì chúng ta phải tránh không để những cái biến chứng nó xảy ra cho mẹ và con. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. So, one more. Các anh chị biết là rất là cái bộ nhớ đầy rồi, bộ xử lý cũng đầy rồi, nhưng mà chúng ta cố gắng ngồi lại, bởi vì khoảng 30 phút nữa thôi để nghe tiếp đi. Bởi vì giáo sư nói nhiều mạch hơn mà cũng muốn nói, mà nếu chúng ta làm cắt ngang cái cảm hứng đó thì cho rằng đây Real time. thì đó là cái thời trước đây. Bây giờ quay trở lại để qua một cái khái niệm, một số khái niệm cơ bản, thì chúng ta sẽ nói là cái cách. Thì thứ nhất là cái 3D, chúng ta có thể 3D mà tái tạo, hoặc là 3D trên thời gian thực. So with reconstructive technique, what we mean by that is that we take a 2D image and we sweep it across the heart, and then after that we put the information we put into the computer is the 2D images, but we also locate in space each pixel within each image, so that we're able to generate volumes of data from the single sweep. So we sweep across the heart, and then we reconstruct the volume. Và như vậy, trong cái cách
tái tạo theo cái 3D mà 3D tái tạo đó, thì chúng ta lấy là một cái mặt cái đầu dò nó quét ra theo 2D thôi, nhưng mà chúng ta quét từ đầu này qua đầu kia, và chúng ta sẽ tích hợp từng cái điểm hình của từng cái mặt trên mặt cắt 2D đó, chúng ta tạo thành, sử dụng máy vi tính chúng ta tạo thành một cái khối, và từ đó chúng ta tạo nên một cái cấu trúc 3D, nó gọi là 3D tái tạo. So cardiac gating was the real challenge, because if you just acquire all these image planes, how do you know where in the cardiac cycle each image falls? You don't, so you just create one big volume with data from all parts of the cardiac cycle mixed together. Bởi vì chúng ta biết là khi chúng ta quét, nếu chúng ta quét 2D như vậy thì chúng ta có thời gian từ đầu này qua đầu kia thì nó sẽ thay đổi theo, tức là lúc đó tim nó thay đổi trong cái chu kỳ của nó rồi, lúc đó chúng ta quét thì cái tim nó đã di động rồi, cho nên chúng ta không biết là ở cái vị trí nào thì nó sẽ thuộc tâm thu hoặc là thuộc tâm trương, thì lúc đó chúng ta sẽ gặp khó khăn, và lúc đó chúng ta sẽ làm một cách nào đó để chúng ta quét nguyên khối một lần. But when we're doing a reconstructive 3D data set, we're very vulnerable to random motion of the mother or the fetus, because if that happens during the acquisition, it's going to compromise the quality of the volume data set. Tuy nhiên nếu mà chúng ta dễ hiểu là khi chúng ta quét như vậy thì trong quá trình quét nó tim di động, mà người mẹ cũng có thể cử động và tim thai nó cũng có thể